Thẩm Đông Đông, võ thuật cao cường. Thẩm Tây Tây, họa sĩ nổi tiếng. Thẩm Bắc Bắc, tiểu thân y thiên tài. Đại ca, tam muội, tứ đệ, em tìm được cha và mẹ rồi. Thẩm Nam Nam, thiên tài hacker. Cha vậy mà lại là Bắc Thành thủ phủ Mặc Thời Quân. Cái gì? Các đồ nhi, mẹ các con gặp nạn rồi, bây giờ cần các con tự đi cứu. Sư phụ không thể giúp các con được. Nhị đệ, tam muội, tứ đệ, các người xuống núi cần không ít thời gian. Ta đi cứu mẹ trước, rồi quay lại đón các người. 5 năm rồi. Nếu con tôi còn sống, cũng bằng tuổi mấy đứa nhỏ này rồi. Mấy người làm gì thế? Là ai vậy? Cô Thẩm Hoan nói cô vừa ra tù, không nơi nương tựa, thấy cô đáng thương nên đưa cô đến một nơi tốt đẹp. Đem đi. Cho các người 3 phút, gọi Mặc Thời Quân ra đây. Nếu không, ta sẽ cho hội sở của các người lập tức phá sản. Đứa con hoang nào đây? Chán sống, dừng tay. Cha, cuối cùng con cũng tìm thấy cha rồi. Cha mau cứu mẹ đi. Con gọi ta là gì? Con là con trai ruột của cha mà. Con tên là Thẩm Đông Đông, mẹ con tên là Thẩm Thanh Nhan. Thẩm Thanh Nhan, cái tên nghe quen tai quá. Đại ca, đứa trẻ này trông rất giống ngài. Không lẽ thật sự là con trai của ngài? Cha, không kịp giải thích nữa rồi. Mẹ gặp nguy hiểm rồi. Cha mau đi cứu mẹ đi. Thẩm Hoan, thật là cô hại tôi ngồi tù 5 năm vẫn chưa đủ sao? Cô đưa tôi đến đây, truy cùng đuổi tận tôi, có lợi gì cho cô? Tôi chính là muốn cô cả đời dẫm đạp trong vũng bùn, để cô vĩnh viễn không thể ngóc đầu lên được. Cô làm nhiều chuyện xấu như vậy, cô không sợ trời đánh sao? Tháng sau, tôi sẽ gả cho gia chủ Mặc gia. Sau này tôi chính là nhất nhân chi hạ, nữ chủ nhân Mặc gia vạn người kính ngưỡng. Còn cô chỉ có thể cả đời ở đây để đàn ông mua vui. Ở đây là 50 vạn. Tao muốn mày chơi Thẩm Thanh Nhan đến tàn, xong việc sẽ cho mày thêm 50 vạn nữa. Không thành vấn đề. Thẩm Hoan chỉ cho mày 100 vạn, không đáng để mày làm vậy đâu. Nếu mày thả tao ra, tao có thể cho mày 200 vạn. Mày mới ra tù, mày lấy đâu ra tiền? Mày tưởng tao ngu sao? Lại đây nào người đẹp. Còn hét nữa sao? Mặc ra, đưa đi. Trên người cô ta lại có hương hoa lại. Người đàn ông này trông quen mắt quá. Vừa rồi cảm ơn anh, Thời Quân lại cứu Thẩm Thanh Nhan. Không được, cứ tiếp tục thế này, họ nhất định sẽ nhận ra nhau. Tôi phải nhanh chóng giải quyết Thẩm Thanh Nhan. Cô điều tra tôi kỹ lưỡng thật đấy. Còn biết tôi thích hương hoa lại nữa. Cái gì? Bao năm nay lợi dụng hương hoa lại tiếp cận tôi phụ nữ nhiều vô số kể. Cô thông minh hơn bọn họ, còn biết lợi dụng con cái để tiếp cận tôi. Anh nói gì vậy? Tôi hoàn toàn không hiểu. Với lại tôi căn bản không quen biết anh. Vậy tại sao cô lại bảo con trai cô đến tìm tôi cứu cô? Còn cả tên đàn ông vừa rồi nữa, cũng là cô tìm đến diễn kịch phải không? Anh nói nhảm gì vậy? Con tôi mất cách đây 5 năm rồi. Thẩm Thanh Nhan, cút ngay về Thẩm gia, nếu không tôi sẽ đập nát cho cốt của mẹ cô. Cô không được động vào cho cốt của mẹ tôi sẽ không tha cho cô đâu. Ngồi tù 5 năm ra, còn mặt mũi quay về Thẩm gia. Mày dám đánh tao? Thẩm Thanh Nhan, tao là mẹ mày đấy. Trương Diễm Như, mẹ tôi đã mất từ lâu rồi. Đồ tiểu tam nhà ngươi dựa vào cái gì mà làm mẹ ta? Còn nữa, tôi đến đây để lấy cho cốt của mẹ tôi, không phải để cãi nhau với các người. Thẩm Thanh Nhan, còn là người nữa không? Nghe nói năm đó Thẩm Thanh Nhan mang thai con hoang, sợ mất mặt nên bóp ngạt đứa bé. Người đàn bà ác độc như vậy, sao không bỏ mạng quách đi? Chuyện năm đó, các người căn bản không biết gì cả. Dựa vào cái gì mà ở đây nói lung tung? Bắt đứa con gái bất hiếu này nhốt vào hầm cho ta, đừng ra ngoài hại người. Thẩm Hòa Danh, các người đây là giam giữ người trái phép.
bắt nạt mẹ tôi. Trước hết phải hỏi tôi, Thẩm Đông Đông có đồng ý hay không? Mẹ đừng sợ, con sẽ bảo vệ mẹ. Nó gọi tôi là mẹ. Được lắm Thẩm Thanh Nhan, mày dám dẫn theo một đứa nhỏ đến đây gây rối. Thẩm Thanh Nhan, cô và đứa nhỏ này lập tức quỳ xuống dập đầu xin lỗi ta. Nếu không, ta sẽ đập nát hũ cốt của mẹ cô ra thành từng mảnh. Đừng. Tôi quỳ. Khoan đã. Là anh. Thời Quân, sao anh lại đến đây? Đương nhiên là tôi gọi cha đến rồi. Cha thấy rồi chứ? Thẩm Hoan là một người phụ nữ xấu xa. Mấy năm trước mạo danh mẹ tôi còn chưa đủ, bây giờ còn bắt nạt mẹ tôi. Mấy năm trước, Thẩm Hoan, cô thật sự là người mà tôi muốn tìm mấy năm trước sao? Thời Quân, người ở bên cạnh anh đêm đó chính là tôi. Đây chỉ là một đứa trẻ lai lịch không rõ ràng. Lời nó nói không thể tin được một chữ nào. Đồ đàn bà xấu xa, cô quên năm xưa đã vứt bỏ 4 đứa con của mẹ ta rồi sao? Tôi chính là Đại Bảo, Thẩm Đông Đông. Con thật sự là con của mẹ sao? Đại Bảo của mẹ. Vâng mẹ. Con và các em được trưởng môn Xích Tinh Các nhặt về nuôi lớn. Sư phụ còn dạy con võ công nữa. Thật tốt quá. Con của ta vẫn còn sống. Trời ơi, nếu Thẩm Hoan thật sự vứt bỏ con của Thẩm Thanh Nhan thì thật quá độc ác. Thẩm Hoan lại là người như vậy sao? Thật kinh tởm. Thẩm Hoan, cô còn gì để giải thích nữa không? Thời Quân, nhất định là Thẩm Thanh Nhan đang hãm hại tôi. Cô ta từng ngồi tù, chuyện gì mà không làm ra được. Đứa con hoang này nhất định là do cô ta tìm đến diễn trò. Anh nhất định đừng để cô ta lừa. Vậy sao? Nhưng nhóm máu của đứa trẻ này giống tôi, đều là nhóm máu giờ hát âm hiếm gặp. Tự mình xem kỹ đi. Còn gì muốn giải thích không? Đồ đàn bà xấu xa không ngờ tới chứ gì. Trước khi tôi và ba đến nhà họ Thẩm, đã đến bệnh viện xét nghiệm máu. Đừng nói nữa. Con trai của Thẩm Thanh Nhan trông rất giống Mạc Gia đấy. Nếu đúng là con trai của Mạc Gia thì người gả vào hào môn chính là Thẩm Thanh Nhan rồi. Giấc mộng hào môn của Thẩm Hoan tan vỡ rồi. Nhưng mà cô ta cũng đáng đời. Ai bảo cô ta tâm địa gian xảo mạo danh Thẩm Thanh Nhan chứ? Thời Quân, báo cáo này có thể là giả. Nhỡ đâu Thẩm Thanh Nhan và con của cô ta dùng báo cáo giả để lừa anh thì sao? Báo cáo này là do tôi tận mắt chứng kiến làm ra. Nhóm máu thật sự giống nhau. Chẳng lẽ Đông Đông thật sự là con trai của người đàn ông này? Mặc ra, con của Thẩm Thanh Nhan tuyệt đối không thể là con của anh. Cô ta chắc chắn đã tìm một đứa bé dễ thương để mạo danh huyết thống nhà họ Mặc. Đúng vậy, cô ta chỉ muốn gả vào nhà họ Mặc, bay lên cành cao biến thành phượng hoàng. Anh đừng để cô ta lừa. Thẩm Thanh Nhan và Thẩm Hoan, ai mới là người phụ nữ năm đó? Kiểm tra một chút là biết ngay. Thời Quân, anh muốn kiểm tra thế nào? Người phụ nữ ở bên tôi năm đó có một vết bớt hình hoa trên lưng. Hai người ai có vết bớt trên lưng, người đó chính là người tôi muốn tìm. Chẳng lẽ đêm đó người đàn ông đó thật sự là anh ta? Thật sự là cô? Anh chính là người đàn ông mấy năm trước. Ba, con đã bảo ba là ba của con mà. Thì ra Thẩm Thanh Nhan mới là bà chủ tương lai của hào môn. Vậy Thẩm Hoan chẳng phải là đồ giả sao? Thẩm Hoan thật quá trơ trẽn. Vì muốn gả cho Mạc Gia mà không từ thủ đoạn. Loại tiện nhân này đáng bị ngàn đao phanh thây. Tôi cũng có vết bớt hình hoa. Cả hai người đều có vết bớt. Vậy ai thật ai giả đây? Còn phải nghĩ sao? Chắc chắn Thẩm Hoan là thật. Không chừng Thẩm Thanh Nhan đã thấy vết bớt của Thẩm Hoan ở đâu đó, rồi là một cái y hệt. Thời Quân, chỉ vì đứa bé dễ thương mới quen vài ngày, nói vài câu bậy bạ mà anh đã nghi ngờ tôi. May mà năm đó để phòng ngừa bất chắc, tôi đã làm một vết bớt giống hệt với vết bớt lúc ân ái. Thẩm Hoan, tôi nhớ trên người cô vốn không có vết bớt nào cả. Vết bớt của cô là cố tình xăm đúng không? Thẩm Thanh Nhan, vậy tôi còn nghi ngờ cô vì muốn mạo danh tôi mới xăm đấy. Cô đừng có đổ tội cho người khác nữa. Một vết bớt không thể chứng minh điều gì. Tôi đã làm xét nghiệm ADN của tôi và ba. Sư phụ của tôi sẽ mang đến ngay. Kết quả xét nghiệm ADN đã có rồi. Giọng người này sao nghe quen tai thế nhỉ? Mặc ra, xin mời xem. Thời Quân, giờ thì anh tin rồi chứ? Đứa nhỏ đáng yêu này căn bản không phải con của anh. Nó và Thẩm Thanh Nhan cùng một ruột, toàn là lừa đảo. Điều này làm sao có thể xảy ra được? Mẹ,
con của Thẩm Thanh Nhan có thể vẫn còn sống. Hơn nữa, bọn họ dường như còn biết Thời Quân chính là cha của chúng. Cái gì? Tuyệt đối không thể để mặc ra nhận mặt mấy đứa nhỏ này. Chúng ta phải nghĩ cách ngăn chặn. Bọn họ nhất định sẽ làm xét nghiệm ADN, lập tức mua chuộc các cơ sở xét nghiệm trên trong thành phố để mặc ra và lũ trẻ không truy ra được. Thẩm Thanh Nhan, Thẩm Đông Đông không phải con trai tôi. Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Ta cũng đâu có nói Đông Đông nhất định là con của anh. Tờ kết quả xét nghiệm ADN này là giả, nhất định đã bị người ta giở trò. Tôi yêu cầu làm lại một lần nữa, không cần xét nghiệm nữa. Lý Hướng Vân, bạn trai cũ Thẩm Thanh Nhan. Ta biết Thẩm Đông Đông là con của ai. Lý Hướng Vân, Thẩm Đông Đông kỳ thực là con của ta và Nhan Nhan. Ngươi chắc chắn ngươi là cha của Thẩm Đông Đông? Ngươi và Thẩm Thanh Nhan có quan hệ gì? Ta và Nhan Nhan từng là người yêu. Tôi vô cùng chắc chắn Đông Đông là con của ta. Làm giả kết quả xét nghiệm ADN có thể rất khó để Thời Quân tin tưởng. Lỡ như hắn tiếp tục điều tra thì sao? Thẩm Thanh Nhan và Lý Hướng Vân từng yêu nhau. Nếu mặc ra nhất quyết truy tra mấy đứa trẻ này thì đưa cho Lý Hướng Vân một khoản tiền để hắn đóng giả làm cha của lũ trẻ. Đúng vậy, Lý Hướng Vân chính là một kẻ hám tiền. Chỉ cần tiền đúng chỗ thì hắn cái gì cũng làm được. May mà ta đã sớm nhắn tin cho Lý Hướng Vân, bảo hắn tới đây. Thanh Nhan, sao cô lại hèn hạ như vậy? Ngay cả cha ruột của con mình là ai cũng không biết, còn muốn đến lừa gạt Thời Quân. Lý Hướng Vân, tôi chưa từng quan hệ với anh. Đông Đông không thể nào là con của anh. Nhan Nhan à, rõ ràng chúng ta đã có một lần, sao cô không thừa nhận? Chẳng lẽ cô muốn để bọn họ tưởng rằng con của cô là con hoang sao? Anh ngậm máu phun người, anh cũng nên soi gương lại đi. Người xấu xí như anh sao có thể sinh ra đứa trẻ đẹp trai như tôi, đáng yêu như tôi, quyến rũ như tôi chứ? Đúng vậy, người đàn ông tối hôm đó rõ ràng cao hơn anh, cũng đẹp trai hơn anh, căn bản không thể là anh. Lần đầu tiên của tôi và Nhan Nhan là ở Xích Kim Sơn. Đêm đó tôi bị chuốc thuốc, bất đắc dĩ cưỡng gian cô ấy. Đứa bé được thụ thai vào đêm đó. Thẩm Đông Đông thật sự không phải con tôi. Vì Thẩm Thanh Nhan đã sinh con cho anh thì anh phải có trách nhiệm với cô ấy đến cùng. Dám để cô ta và con cô ta lừa gạt Thời Quân, anh chán sống rồi sao? Chuyện hôm nay đúng là do tôi không quản lý mẹ con cô ta chặt chẽ. Bây giờ tôi sẽ đưa họ về dạy dỗ lại cho cẩn thận. Nói chuyện tử tế với các người mà các người cứ cãi lại, cố tình ép tôi ra tay phải không? Đi theo tôi. Lý Hướng Vân, tôi cảnh cáo anh động vào tôi thì được, nhưng động vào con tôi liều mạng với anh. Mày dám đánh tao? Tao thấy mày sống chán rồi. Mày đúng là đồ con bất hiếu. Tao thấy mày cũng cần được dạy dỗ lại rồi. Hình như anh không có tư cách đánh Thẩm Thanh Nhan và con cô ấy. Mặc ra tôi chỉ thấy chúng hỗn láo với mọi người nên muốn dạy dỗ chúng một chút thôi. Sự việc sẽ được điều tra rõ ràng trước khi sự thật được phơi bày. Ai dám động vào Thẩm Thanh Nhan và Thẩm Đông Đông chính là đối đầu với tôi. Mặc Thời Quân. Thời Quân, Trương Diễm Như, trả cho cốt của mẹ tôi cho tôi, nếu không tôi sẽ báo cảnh sát. Mẹ ơi xem con. Đuổi theo đi. Mẹ đừng sợ, nếu chúng dám đuổi theo con sẽ đánh cho chúng nằm lăn ra đấy. Đông Đông, hôm nay cảm ơn con đúng là bảo bối của mẹ. Đây là điều con nên làm. Bảo vệ mẹ là sứ mệnh vĩnh cửu của con. Đúng rồi, Đông Đông, con có biết em trai em gái của con ở đâu không? Khi nào mẹ mới được gặp các em? Mẹ đừng lo, sẽ sớm được gặp chúng thôi. Con đi gọi điện cho chúng. Nhị đệ, hôm nay nhận tra thất bại rồi. Tôi nghi là do Thẩm Hoan giở trò. Nếu vậy thì hãy tác hợp cho ba và mẹ đến với nhau. Đến lúc đó để ba đá Thẩm Hoan. Vậy tiếp theo chúng ta phải làm gì? Tôi điều tra được 2 ngày nữa, công ty của khu đất đó sẽ tuyển nhà thiết kế. Hãy để mẹ đi ứng tuyển. Như vậy sẽ gần 3 hơn một chút. Anh cả, trước tiên hãy mua nhà cho mẹ, rồi hãy đưa mẹ đi ứng tuyển. Mua một căn biệt thự lớn, sau này để mẹ rước ba về nhà cùng sống với chúng ta. Anh hiểu rồi. Mẹ con mua cho mẹ một căn nhà và tìm cho mẹ một công việc. Con đưa mẹ đi xem nhà trước nhé. Đại Bảo, con lấy đâu ra tiền vậy? Mẹ, con trai mẹ là đại gia đấy. Mẹ muốn gì con cũng có thể mua được. Một căn nhà còn con chẳng đáng gì cả.
Vậy con giỏi thật đấy. Cô theo dõi tôi sao? Anh cũng quá tự luyến rồi đấy. Tôi đến ứng tuyển, không rảnh rỗi theo dõi anh. Cậu đi điều tra một chút, người phụ nữ đó ứng tuyển vị trí gì? Lão đại, việc này còn cần điều tra sao? Hôm nay chỉ có bộ phận thiết kế đang tuyển người. Cô ta là nhà thiết kế. Giao Giao, loại rác rưởi này cũng dám đến ứng tuyển vào Mặc Thị, cũng không xem lại mình có xứng hay không. Giao Giao, cậu đừng nói chị tôi như vậy. Tuy rằng chị ấy bây giờ xa cơ lỡ vận, nhưng dù sao trước đây cũng từng là một nhà thiết kế ưu tú. Từng ưu tú thì đã sao? Ngồi tù mấy năm ra, không phải cũng là đồ bỏ đi sao? Cho dù tôi là đồ bỏ đi, cũng tốt hơn kẻ ngốc không biết xếp hàng. Cô dám mắng tôi? Thẩm Thanh Nhan, cô dám đánh tôi? Cô biết tôi là ai không? Cô là cái thá gì? Đánh thì đánh, có gì không dám. Hôm nay tôi sẽ cho cô biết cái giá của việc chọc giận tôi. Bảo vệ, bắt người phụ nữ này lại cho tôi. Thẩm Thanh Nhan, cô còn không xứng đụng vào một sợi tóc của tôi, dám đánh tôi sẽ cho cô trả giá đắt. Tại sao phải xin lỗi cô? Người sai là cô, sao cô không dập đầu cho tôi một cái? Thẩm Thanh Nhan, Giao Giao là tiểu thư nhà họ Trần đứng top 10 trong danh sách những người giàu nhất Bắc Thành đấy. Cô chọc vào cô ấy, tiêu đời là cái chắc. Trần gia Bắc Thành, vậy chẳng phải là nhà cô của Mặc gia sao? Chẳng lẽ cô ta chính là Trần Hân Giao, em họ của Mặc gia? Đúng vậy, Mặc gia chính là anh họ tôi, cũng là người nắm quyền của Mặc Thị. Chỉ cần tôi gọi điện cho anh ấy, Thẩm Thanh Nhan sẽ lập tức bị đuổi ra khỏi công ty. Anh họ, em bị bắt nạt ở phòng nhân sự, mau đến banh em đi. Toang rồi, Trần Hân Giao thật sự là em họ của Mặc tổng sao? Thẩm Thanh Nhan tiêu đời rồi. Anh họ tôi sắp đến rồi. Cô tiêu đời chắc rồi. Bắt Thẩm Thanh Nhan quỳ xuống đất cho tôi. Quỳ mau, đừng đụng vào tôi. Tất cả dừng tay lại cho tôi. Anh họ, chính là Thẩm Thanh Nhan này, bắt nạt em. Cô nói Thẩm Thanh Nhan bắt nạt cô. Bắt nạt kiểu gì? Thời Quân, Thẩm Thanh Nhan không chỉ trên hàng mà còn đánh mắng Giao Giao. Giao Giao là tiểu thư cành vàng lá ngọc, sao có thể tùy tiện đánh mắng được? Đúng vậy anh họ, từ nhỏ đến lớn ba mẹ chưa từng động tay với tôi. Thẩm Thanh Nhan dựa vào đâu mà đánh tôi? Vậy sao? Nếu các người đều nói là lỗi của Thẩm Thanh Nhan thì đưa ra bằng chứng đi. Chúng tôi nói đều là sự thật, họ đều nhìn thấy, đều có thể làm chứng. Đúng vậy, chính là Thẩm Thanh Nhan đánh Trần tiểu thư trước, còn muốn Trần tiểu thư quỳ lại cô ta. Chúng ta có thủ oán gì sao? Tại sao cô lại giúp họ vu oan giá họa cho tôi? Tôi nói đều là sự thật, nhưng khi tôi đến lại thấy các người đang ép Thẩm Thanh Nhan quỳ xuống. Thẩm Hoan tiểu thư chỉ là muốn giúp Trần tiểu thư xả giận nên mới muốn trừng phạt Thẩm Thanh Nhan. Những người này thật là vô phương cứu chữa. Thẩm Thanh Nhan có bắt nạt Trần Hân Giao hay không? Không phải các người nói là được. Lâm Quy, kiểm tra camera giám sát. Vâng lão đại. Đừng kiểm tra camera nữa, tôi có bằng chứng chứng minh mẹ tôi bị oan. Mẹ, con là Nhị Bảo, Thẩm Nam Nam của mẹ. Nhị Bảo, mẹ cuối cùng cũng gặp được con rồi. Chú Mặc là Thẩm Hoan và Trần Hân Giao vẫn luôn nhắm vào mẹ con. Không tin thì xem đi. Thời Quân, video này chắc chắn là giả, nhìn là trò đùa dai rồi. Thẩm Nam Nam, cậu lấy video này ở đâu ra? Nhị đệ của tôi là hacker siêu đẳng nhất, kiếm được một đoạn video còn dễ hơn các người ăn cơm. Còn hacker nữa, các người tưởng mình đang quay phim truyền hình à? Có bản lĩnh thì chứng minh cho mọi người xem. Tôi có thể xâm nhập vào điện thoại của tất cả mọi người. Một thằng nhóc mạo danh hacker siêu đẳng nhất thế giới cũng thôi đi, còn gái to như vậy, thật buồn cười. Chuyện xâm nhập điện thoại này, e rằng dù hacker thực sự đến đây cũng không dám nói. Mày chỉ là một đứa trẻ con, sao dám mạnh miệng như vậy? Nếu tôi làm được, những kẻ vừa rồi nhắm vào mẹ tôi tất cả đều phải quỳ xuống dập đầu 3 cái.
Dám cá với bổn thiếu gia không? Cá thì cá, ai sợ ai chứ? Tôi không tin còn có thể lật trời được. Để tránh các người nuốt lời, tôi sẽ để chú Mặc làm chứng. Chú Mặc, được không ạ? Được. Thẩm Thanh Nhan, mau cút xéo với con mày đi, đừng để đến lúc mất hết mặt mũi. Tôi tin tưởng con trai tôi, nó đã tự tin như vậy thì nhất định làm được, không cần cô lo. Trời ơi, điện thoại thực sự bị xâm nhập rồi. Bây giờ điện thoại của các người đã hoàn toàn bị tôi khống chế. Mau quỳ xuống cho mẹ tôi. Chú Mặc, họ đã hứa sẽ quỳ lại mẹ, nhưng bây giờ ai cũng nuốt lời. Chú phải đòi lại công bằng cho mẹ. Chú Mặc, mau dùng uy lực của chú trấn áp bọn họ, bắt họ xin lỗi mẹ. Bắt những kẻ vừa mắng Thẩm Thanh Nhan ấn xuống đất, dập đầu 3 cái rồi mới thả đi. Các người còn không xin lỗi Thẩm Thanh Nhan. Anh họ, em là em gái của anh đó, sao lại banh vực người ngoài như Thẩm Thanh Nhan? Đúng vậy Thời Quân, Thẩm Thanh Nhan là cái thá gì? Cũng xứng để chúng tôi xin lỗi cô ta sao? Dập đầu hay xin lỗi? Các người chọn đi. Xin lỗi. Xin lỗi. Tôi xin lỗi. Tôi không chấp nhận. Thôi được rồi, chuyện này đến đây là chấm dứt. Ngoài ra, Thẩm Thanh Nhan không cần phỏng vấn, ngày mai đến làm việc luôn. Chú Mặc ngầu quá. Mẹ, nể mặt chú Mặc đã giúp mẹ. Mẹ thưởng cho chú ấy một cái ôm đi. Ý kiến của anh, đỉnh nóc. Đây là tóc của mấy đứa nhỏ này và của tôi. Hãy làm xét nghiệm ADN. Hiểu rồi. Đúng là ông trời có mắt, cho bảo bối của tôi trở về bên tôi. Thẩm Thanh Nhan, cô không biết Mặc Gia là vị hôn phu của Hoan Hoan sao? Vậy mà dám câu dẫn anh ấy. Khi nào tôi câu dẫn? Còn nữa, ở đây không hoan nghênh khách, các người đi đi. Thẩm Thanh Nhan, tôi và ba cô quyết định cho cô gả cho Lý Hướng Vân, ngày mai đi mua nhẫn cưới, sớm tổ chức hôn lễ, sau này tránh xa Mặc Gia ra. Các người dựa vào đâu mà quyết định thay tôi? Còn Lý Hướng Vân chính là một tên cặn bã, tôi không thể nào gả cho hắn ta. Cô không gả. Vậy con của cô? Thẩm gia thật độc ác, vậy mà muốn mẹ gả cho Lý Hướng Vân, tên xấu xí đó. Đừng lo, anh có kế hoạch rồi. Thẩm Thanh Nhan, đồ vô dụng như cô mà cũng dám đến buổi đấu giá cao cấp thế này, thật là mặt dày mày dạn. Loại hạ đẳng như các người cũng có thể đến đây, tại sao tôi lại không thể đến? Thẩm Thanh Nhan, đây là buổi đấu giá do một đại gia bí ẩn tổ chức, đồ rác rưởi như cô e là còn không có tư cách bước vào phòng đấu giá. Tôi có tư cách hay không, không phải do cô quyết định. Tôi đã đến đây rồi, tôi nhất định có thể vào được. Vậy thì cô vào đi, cho chúng tôi xem nào. Tôi sẽ đưa cô ấy vào. Đứa bé dễ thương quá, nhãi danh không được dạy dỗ. Cháu biết đây là nơi nào không? Dám quậy phá, cút ra ngoài. To gan, cô dám mắng hội trưởng buổi đấu giá, chán sống rồi sao? Một đứa nhóc giống như Thẩm Thanh Nhan sao có thể là hội trưởng được? Đến xách giày cho tôi cũng không xứng. Cô đến cả con nít cũng mắng, đừng quá đáng. Tôi còn có thứ quá đáng hơn cả mắng chửi nữa. Thẩm Hoan, cô đang làm gì vậy? Thời Quân, Thẩm Thanh Nhan dẫn theo đứa bé này mạo nhận là hội trưởng buổi đấu giá. Anh phải dạy dỗ cô ta cho tốt. Anh mau dạy dỗ bọn họ đi. Nó là con gái của Thẩm Thanh Nhan. Sao cô biết đứa bé này mạo nhận là hội trưởng? Anh xem, nó mặc đồ chợ, vừa nhìn là biết xuất thân từ gia đình không ra gì, làm sao có thể là hội trưởng được? Thẩm Thanh Nhan, nếu cô biết điều thì mau chóng dẫn đứa nhỏ này cút đi.
Nếu không đợi lát nữa hội trưởng đến thì các người đẹp mặt, phải đó. Đứa nhóc này, e là còn chẳng có cả thư mời đâu nhỉ. Làm sao có thể là hội trưởng được? Chuyện này còn chưa đến lượt các người lo đâu. Các người có tin hay không, tôi chỉ cần một cú điện thoại là sẽ có người mời tôi vào. Bạn nhỏ, tuy cháu rất ngầu, nhưng khoác lác như vậy có hơi quá không? Dì xinh đẹp, dì cứ chờ xem cháu sẽ xử lý bọn họ thế nào nhé. Thẩm Thanh Nhan, tôi cứ tưởng cô đã đủ chảnh rồi, không ngờ đứa nhỏ này còn chảnh hơn cả cô. Đúng vậy, nếu nhóc thực sự là hội trưởng, tôi sẽ gọi cháu một tiếng tổ tông. Được, đây là cô nói đấy. Tứ Bảo, mau dẫn mấy người đến sảnh khách sạn đón chị. Diễn cũng khá giống đấy. Cung nghênh Tây Tây tiểu thư. Gọi tiểu thư gì chứ, thật là quá khiêm tốn. Gọi hội trưởng, mời hội trưởng vào chỗ ngồi. Thấy chưa, đây chính là thực lực của bổn tiểu thư. Mau gọi ta là tổ tông. Một đứa nhóc lại đi tìm một đứa nhóc khác để chứng minh nó là hội trưởng, thật nực cười. Tôi thấy các người chính là do Thẩm Thanh Nhan tìm đến gây rối đấy. Bảo vệ đâu, mau tống cổ Thẩm Thanh Nhan và hai đứa có mẹ sinh mà không có bố dạy này ra ngoài cho tôi. Các người dựa vào cái gì mà đuổi chúng tôi? Đủ rồi. Thẩm Thanh Nhan và hai đứa nhỏ, còn chưa đến lượt các người dạy dỗ. Ba ơi, chuyện gì vậy? Con là người tầm thường lắm sao? Dắt tay mẹ và Tam Bảo mà không dắt tay con. Các người còn dám mắng người nữa, có tin tôi chỉ cần một câu là có thể khiến các người cút khỏi khách sạn không? Ba tôi chính là chủ tịch của khách sạn này, chỉ cần tôi gọi điện cho ba tôi thì các người đều tiêu đời. Tôi biết ba cô là Trần Vũ Sinh, ông ta đến đây cũng phải quỳ lại tôi cung kính. Mày dám ăn nói ngông cuồng? Ba, có người giả mạo hội trưởng đến khách sạn gây rối. Thẩm Thanh Nhan, ba tôi sắp đến rồi. Cô và hai đứa này cứ đợi mà bị sửa đẹp đi, tôi xem ai dám ở địa bàn của tôi gây rối. Ba, chính là một người phụ nữ, đệ tử Xích Tinh Các Trần Vũ Sinh, dẫn theo hai đứa nhỏ đến phá đám, gan cũng to thật. Bảo vệ, bắt hết đám người lai lịch không rõ này lại cho tôi. Ai dám động vào họ chính là đối đầu với Mạc Gia. Đồ đệ Vũ Sinh, tôi thấy chú không phân biệt được lớn nhỏ rồi. Đứa nhỏ này thật giống Thẩm Đông Đông và Thẩm Nam Nam. Chẳng lẽ cũng là con ruột của Thẩm Thanh Nhan? Nhóc con nhà ngươi, ngươi giả vờ cái gì? Dựa vào ngươi, sao có thể là sư phụ của cha ta được? Cầm miệng, đồ ngu. Ngươi thật sự là sư phụ của ta, năm ngoái học y tại Xích Tinh Các, chính là người thu nhận ta làm đồ đệ. Con sư phụ, là ta có mắt như mù, là ta không nhận ra ngài. Ta sai rồi, xin ngài thứ lỗi, biết sai thì sửa, miễn cưỡng coi ngươi là đứa trẻ ngoan. Đồ đệ, còn không mau mời sư phụ và hội trưởng vào. Được, sư phụ, hội trưởng, mời vào. Dì xinh đẹp, vào cùng chúng con đi. Các bảo bối, các con giỏi quá. Các con là con nhà ai vậy? Dì xinh đẹp, đợi sau khi buổi đấu giá kết thúc, thân phận của con và bác Bắc tự nhiên sẽ được tiết lộ. Đúng đó, dì xinh đẹp, chúng ta vào phòng đấu giá trước đi. Đi thôi. Quả nhiên thật sự là hội trưởng, làm ta tức quá đi mà. Cha ta chưa bao giờ đánh ta. Hội trưởng thì đã sao? Ta không tin một đứa trẻ có thể làm nên trò trống gì. Đợi buổi đấu giá bắt đầu rồi sẽ xử lý Thẩm Thanh Nhan. Buổi đấu giá nghệ thuật di sản phi vật thể đầu tiên của Bắc Thành chính thức bắt đầu. Bên cạnh tôi có 3 bức tranh, lần lượt là số 1, số 2, số 3. Trong đó chỉ có 2 bức là thật. Mời mọi người theo thứ tự đấu giá bức tranh mà mình muốn. Bắt đầu đấu giá. Thẩm Thanh Nhan, cô muốn mua số mấy? Tôi quên mất. Số nào cô cũng không mua nổi đâu. Sao cô ta có tiền mua bức tranh nổi tiếng như vậy chứ? Cô ta còn không có cơ hội chạm vào mấy bức tranh đó. Nếu những bức tranh này quý giá như vậy thì các người đừng mua nữa. Không xứng. Ta đây là người có tài sản nghìn tỷ, thiếu phu nhân tương lai của nhà họ Mặc. Bức tranh này ta nhất định phải có được. Thời Quân, anh thấy 2 bức tranh này, bức nào là thật? Tôi không nhìn ra. Đã xưng là có tài sản nghìn tỷ rồi, còn quan tâm thật giả làm gì? Chi bằng mua hết đi. Tam Bảo, tôi điều tra được Thẩm Hoan rất muốn đấu giá bức tranh hôm nay. Tôi đã nói với Tứ Bảo rồi, các cậu nghĩ cách để Thẩm Hoan mua phải bức tranh giả. Tam Bảo nhận được. Nhị Bảo, xem tôi lát nữa sẽ xử lý Thẩm Hoan thế nào. Gợi ý cho mọi người một chút,
Màu sắc của bức tranh thật đậm hơn. Đậm hơn một chút. Vậy chẳng phải là số 1 sao? Tôi chọn số 1, 5 triệu. Mụ đàn bà xấu xa quả nhiên mắc câu. Dì này thật có mắt nhìn. Xem ra số 1 là thật. 10 triệu, 20 triệu, 50 triệu. Quả nhiên là đại tiểu thư nhà họ Trần. Ra tay hào phóng thật. Xem ra bức họa này không ai xứng đáng hơn cô ấy. 100 triệu. Mặc ra cũng ra tay rồi. Trời ơi, lần này chắc không ai dám tranh với hắn ta. Tôi muốn mua bức họa này, tặng cho dì xinh đẹp bên cạnh tôi. Tôi trả giá 1 tỷ. Nhóc con nhà ai đây, dám tranh đồ với Mặc ra mà còn trả giá cao như vậy? Người dám hét giá bừa bãi. Người có 1 tỷ không? Thẩm Thanh Nhan mở miệng ra là 1 tỷ. Các người có lấy ra được không? Đến lúc thanh toán, tự nhiên sẽ có người mang tiền đến cho tôi. Bảo bối, chúng ta có phóng đại quá không? Dì yên tâm, thực lực của con tuyệt đối áp đảo người đàn bà xấu xa kia. Muốn áp đảo tôi? Mơ đi. 2 tỷ, 3 tỷ, 3 tỷ lần 1. Trong tay ta chỉ có 5 tỷ. Cộng thêm nữa sẽ phải động đến ngân quỹ của Thẩm thị tập đoàn. 3 tỷ lần 2. 3 tỷ lần 5 tỷ. Để gà vào Mặc ra, ta nhất định phải có được bức họa này. 5 tỷ lần 1, 5 tỷ lần 2, 5 tỷ lần 3. Chốt. Chúc mừng dì xấu xa có được bức họa số 1. Mụ đàn bà xấu xa, ta sẽ cho cô nếm mùi đau khổ. Thẩm Thanh Nhan, hãy nhìn cho kỹ. Đây mới là thực lực, chứ không phải như cô dắt con đi ra ngoài khoác lác. Thời Quân, em muốn tặng bức tranh này cho bà nội. Tùy cô, tiếp tục bán các bức tranh còn lại. Dì mua bức số 2 đi. Hét giá 2 tỷ. Sao ngươi lại bắt đầu giả vờ rồi? 2 tỷ, ngươi lấy ra được không? Cô vội gì? Sư phụ tôi lát nữa sẽ mang tiền đến cho tôi. Này, ngươi tưởng có sư phụ là ghê gớm sao? Biết đâu sư phụ ngươi cũng nghèo rớt mồng tơi. Cô vội gì? Sư phụ đến ngay đây. Ta muốn xem sư phụ của đứa phế vật này là nhân vật lớn nào. Ta từ xa đã nghe thấy có người nói đồ đệ ta là phế vật. Chán sống rồi sao? Đây là người đàn ông lần trước đem giấy giám định đến Thẩm gia. Hắn ta và Thẩm Thanh Nhan có quan hệ gì? Mặc đồ hiệu trợ vào phòng đấu giá cao cấp thế này, người chắc không phải là thứ đàn ông rác rưởi mà Thẩm Thanh Nhan tìm đến đó chứ? Sao người biết sư phụ của nhóc này không có 2 tỷ chứ? Có bản lĩnh thì bảo hắn ta lấy 2 tỷ ra cho mọi người xem đi. Nếu tôi có thể lấy ra 2 tỷ, hai người các người tự tát mình 5 cái bạt tai. Mở miệng ra là 2 tỷ, lấy ra được không? Các người cứ nói đi, có dám cá với tôi không? Cá thì cá, tôi chắc chắn các người không lấy ra được. Sư phụ đưa chi phiếu cho họ xem. Tôi thấy chi phiếu này cũng là giả. Một đứa trẻ sao có thể có nhiều tiền như vậy? Cho dù là sư phụ của nó cũng tuyệt đối không thể nào lấy ra nhiều tiền như vậy được, vì mọi người đều nói chi phiếu là giả. Vậy thì để vị thúc thúc này đến phân biệt một chút. Được. Biểu ca, em thấy anh không cần xem đâu. Mấy tên nhà quê này đừng nói là 2 tỷ, 10.000 tệ cũng không lấy ra được. Chi phiếu là thật. Sao có thể? Thời Quân, anh có nhìn nhầm không? Cô đang nghi ngờ tôi sao? Bây giờ các người có thể tát vào mặt mình rồi. 5 cái, không được thiếu cái nào. Thời Quân, các người lại đi cá cược với một đứa trẻ, thôi thì phải nhận. Tát đi. Nếu các người không muốn tự tát, tôi sẽ giúp các người. Thẩm Thanh Nhan, cô dám đánh tôi? Vừa vào cửa, cô đã nhắm vào tôi và mấy đứa nhóc. Tôi đã sớm muốn đánh các cô rồi. Cô không có tư cách này. Phiền các người giúp tôi giữ Thẩm Hoan và Trần Hân giao lại. Tôi phải tát nốt 4 cái tát còn lại. Tôi trợ lý Mặc Thời Quân, Lâm Quy, có thích hợp không? Lâm trợ lý, tôi thấy anh làm được. Anh giúp tôi đặc biệt thích hợp. Thẩm tiểu thư, cô cũng thấy rồi đấy, tôi bị ép buộc. Thả tôi ra. Tôi là thiếu phu nhân tương lai của Mặc gia. Anh dám giúp Thẩm Thanh Nhan làm nhục tôi? Cô bớt nói lại, im lặng đi. Thẩm Thanh Nhan, đồ độc phụ.
Thẩm Thanh Nhan, tôi đường đường là đại tiểu thư Trần gia, từ nhỏ được nâng niu như sao trên trời, tất cả mọi người đều coi tôi là trung tâm. Cô dựa vào cái gì mà đánh tôi? Dì xinh đẹp ngầu quá. Khiêm tốn nào. Biểu ca, vừa rồi anh rõ ràng có thể ngăn cản Thẩm Thanh Nhan, sao anh lại giúp cô ta? Cô đang dạy tôi làm việc sao? Đây chính là kết cục của việc không khiêm tốn. Dì xinh đẹp, đây là quà cháu và em trai tặng dì. Cảm ơn bảo bối, dì rất thích. Hai đứa trẻ này thật lợi hại, bức tranh 2 tỷ nói tặng là tặng. Thật ghen tị với Thẩm Thanh Nhan. Thẩm Thanh Nhan số thật tốt, không giống Thẩm Hoan này, chỉ bị đánh thôi. Tả Lương, quả nhiên là cậu. Sau khi tốt nghiệp đại học, nhiều năm không gặp, suýt nữa không nhận ra cậu. Trước đây tôi còn thích cậu đấy. Nhanh như vậy đã quên tôi rồi. Thật là đồ vô lương tâm. Đừng nhắc chuyện trước kia nữa. Tôi nghe nói 4 đứa trẻ đều do cậu nuôi dưỡng. Tôi thật sự cảm ơn cậu. Cô ấy làm sao mà lại thân thiết với 2 đứa trẻ đó như vậy? Lão đại, chẳng lẽ 2 đứa trẻ đó cũng là con của Thẩm Thanh Nhan? Trước đây không phải nói năm đó cô ấy sinh 4 đứa sao? Lần trước tôi bảo anh làm xét nghiệm ADN, đã có kết quả chưa? Bên cơ quan giám định nhanh nhất cũng phải 1 tuần mới có kết quả. Biết rồi. Tây Tây bảo bối, các con cũng là con của mẹ đúng không? Dạ đúng rồi mẹ. Linh cảm của mẹ quả nhiên không sai. Từ khi các con bảo vệ mẹ đã biết các con cũng là con của mẹ. Tạ Lương, tôi có thể hỏi một chút, năm đó anh ở đâu mà nhặt được chúng vậy? Năm đó, Thẩm Hoan bỏ chúng trên núi. Khi tôi lên núi tuần tra, vô tình phát hiện, liền mang chúng về nuôi. Tôi cũng là sau này mới biết, những đứa trẻ này lại là con của cô. Thẩm Thanh Nhan, cô quen người đàn ông này chưa đến 1 ngày mà đã dính lấy anh ta thế này. Tả Lương, sao lại là anh? Anh ngạc nhiên làm gì? Hai người quen nhau sao? Tôi và Thời Quân là anh em cùng lớn lên từ nhỏ. Bất kể quan hệ của chúng tôi là gì, anh cũng phải tránh xa Thẩm Thanh Nhan ra. Con của Thanh Nhan là do tôi nuôi lớn. Vậy anh có quan hệ gì với cô ấy? Làm gì cho cô ấy rồi? Lại có tư cách gì mà nói như vậy? Cho dù bọn trẻ là do anh nuôi lớn, nhưng từ nhỏ đến lớn, bên cạnh anh chưa bao giờ thiếu phụ nữ. Thẩm Thanh Nhan không hợp với anh, bên cạnh anh chẳng phải cũng luôn có Thẩm Hoan sao? Hai ba đừng cãi nhau nữa. Mẹ, 3 người sống thật tốt mới là điều quan trọng nhất. Trẻ con nói năng bừa bãi. Đông Đông và Nam Nam đâu? Chuyện gì thế này? Thẩm Hoan, cô nói với Lý Hướng Vân, nếu hắn dám động đến con tôi sẽ lấy mạng hắn. Tam bảo, tứ bảo, mẹ có việc phải ra ngoài một lát, hai con ngoan ngoãn ở nhà nhé. Lý ca, không phải nói giới thiệu cho anh em một tuyệt thế mỹ nữ sao? Chẳng thấy người đâu cả. Phải đó. Lý Hướng Vân, anh đưa con tôi đi đâu rồi? Thẩm Thanh Nhan muốn biết tung tích của con cô, cứ uống cạn ly rượu này đi, nếu không thì... Giờ thì có thể trả con lại cho tôi rồi chứ? Đừng có ngã đấy. Lý Hướng Vân, người dám hạ dược ta. Thẩm Thanh Nhan, lần này cuối cùng ta cũng có được nàng rồi. Alo, ba ơi, xảy ra chuyện lớn rồi. Mẹ mất tích rồi. Nhị bảo cũng không tìm được mẹ ở đâu cả. Triệu tập toàn bộ vệ sĩ nhà họ Mặc tìm kiếm Thẩm Thanh Nhan khắp thành phố.
Còn ngây ra đó làm gì? Bắt cô ta lại cho ta. Lão đại, Thẩm Thanh Nhan ở kia. Thẩm Thanh Nhan, đứng lại đó cho ta. Đứng lại. Thẩm Thanh Nhan, khuya rồi cô đến đây làm gì? Cứu tôi với. Mặc Ra, sao ngài lại ở đây? Lý Hướng Vân, ngươi đã làm gì Thẩm Thanh Nhan? Chúng tôi là người yêu, đang chơi nhập vai thôi. Tôi đưa cô ấy về đây. Đi thôi. Người đâu? Đánh gãy chân Lý Hướng Vân. Mặc Ra đừng làm vậy. Mặc Ra, tôi biết lỗi rồi. Mặc Ra, tôi biết lỗi rồi. Xin ngài rủ lòng thương tha cho tôi. Đưa tôi về. Tôi muốn tìm con tôi. Lý Hướng Vân còn hạ dược cô ấy nữa. Người anh lạnh quá. Thật dễ chịu. Thẩm Thanh Nhan, an phận chút đi. Này Thẩm Thanh Nhan, nhìn cho rõ tôi là ai. Mặc tiên sinh, làm ơn để tôi được mát mẻ chút đi. Lâm Quy, cậu lái xe kiểu gì vậy? Tháng sau trừ nửa lương cho tôi. Lão đại, đã trừ lương rồi thì tôi muốn lái kiểu gì thì lái chứ. Cho tôi hôn một cái. Thẩm Thanh Nhan, cô còn như vậy nữa, tôi ném cô xuống xe đấy. Lão đại, Thẩm tiểu thư lúc thần trí không tỉnh táo, có phải thú vị hơn lúc bình thường không? Còn nói nữa thì cậu cũng xuống xe đi. Thẩm Thanh Nhan, cô dội chút nước lạnh là tỉnh táo lại thôi. Mất nước rồi. Điện cũng cúp luôn rồi. Xong rồi. Tôi đã cắt nước, cắt điện rồi. Để ba và mẹ có không gian riêng tư đi. Sao anh lại ở nhà tôi? Anh không làm gì tôi chứ? Thẩm Thanh Nhan, tối qua tôi mới là người bị ép buộc. Anh ta nói hình như là thật. Vậy tôi không làm gì anh chứ? Tôi sẽ không chịu trách nhiệm với anh đâu. Yên tâm, tối qua không có chuyện gì xảy ra cả. Các con tại sao nhất định phải bắt mình đến tham dự tiệc mừng thọ của Mặc lão phu nhân? Thẩm Thanh Nhan, cô thật sự rất giỏi. Tối qua vừa ở quán karaoke xong, hôm nay đã có tinh thần đến tham dự tiệc rồi. Chuyện tối qua, tôi biết là cô sai người làm. Đồ đáng đánh. Sát khí của cô nặng quá đấy. Mấy tên đàn ông đó hầu hạ cô chưa được tốt sao? Thất vọng lắm chứ. Thẩm Thanh Nhan muốn hủy hoại cô. Cô tưởng chỉ dựa vào Lý Hướng Vân thôi sao? Tôi có nhiều cách lắm. Đánh người rồi. Đánh người rồi. Là ai đưa con đàn bà điên này đến Mặc Ra, để cô ta ở chỗ Mặc Ra phát điên đánh người vậy? Hoan Hoan, có chuyện gì vậy? Giao Giao, tôi cũng không biết chuyện gì nữa. Cô ta vừa xông vào đã đấm đá tôi túi bụi. Cô xem, mặt tôi bị cô ta đánh sưng lên rồi. Thẩm Thanh Nhan, hôm nay là tiệc mừng thọ của bà ngoại tôi. Cô dám ở đây gây rối, tôi sẽ xé nát mặt cô. Cô ra tay tàn độc quá, 1 đánh 2. Lão đại, xảy ra chuyện rồi. Thẩm Thanh Nhan và Thẩm Hoan đánh nhau rồi. Yên tâm, Thẩm Thanh Nhan không thua được đâu. Nhưng mà Trần Hân Giao đang giúp Thẩm Hoan. Cái gì? 2 đánh 1. Còn động đậy nữa tin tôi tát cô không? Tôi phục rồi. Thẩm Thanh Nhan ngầu thật.
1 đánh 2 mà vẫn thắng. Anh họ, Thẩm Thanh Nhan bắt nạt em và Hoan Hoan, suýt nữa đánh chúng em đến mức hủy dung rồi. Thời Quân, Thẩm Thanh Nhan không có thiệp mời đến tham dự tiệc của bà nội thì thôi đi, cô ta còn lên cơn đánh người. Anh xem, có khi phải tự tìm nguyên nhân từ bản thân mình đấy. Các cô không chọc cô ấy đánh các cô làm gì? Cô cũng ghê gớm thật đấy, sao lại đánh người ta ra nông nỗi này? Có lẽ nói ra anh ấy cũng sẽ không tin. Dù sao, anh ấy mới là vị hôn phu của Thẩm Hoan. Thôi được rồi, sau này anh đừng quản chuyện của Thẩm Hoan và chuyện của Trần Hân Giao nữa. Cô dẫn 3 người họ đi sửa soạn một chút. 3 vị tiểu thư, mời đi theo tôi. Cậu đi điều tra xem nguyên nhân 3 người họ đánh nhau. Vâng. Thẩm Thanh Nhan, sao cô còn chưa đi? Tôi đến tham dự yến tiệc. Tại sao lại bỏ đi đến tham dự yến tiệc của bà Mặc? Đều là những người giàu có sang trọng. Loại người không ra gì như cô, sao lại dám đứng ở đây? Giàu sang phú quý, nhân vật thượng lưu, hình như cô cũng không đáp ứng được 2 điểm này. Toàn thân toát ra vẻ chưa từng thấy việc đời. Thẩm Thanh Nhan, cô. Mặc lão phu nhân đến rồi. Bà nội, bà đến rồi. Đây là món quà cháu đặc biệt chuẩn bị cho bà, mua hết 5 tỷ. Mong bà thích. Hoan Hoan có lòng rồi. Nếu ta không nhìn lầm thì bức tranh này hẳn là tranh thật của đại sư Tây Nhan. Vậy thì Thẩm tiểu thư quả không hổ danh là thiếu phu nhân tương lai của Mặc gia, ra tay thật hào phóng. Thẩm Thanh Nhan, sao cô lại đến dự tiệc mừng thọ của bà ngoại mà tay không thế? Qua mọi người tặng đều là những thứ vô giá, cứ chọn đại một món cũng là thứ mà Thẩm Thanh Nhan cả đời cũng không kiếm được. Làm sao cô ta có thể tặng nổi chứ? Ai nói mẹ tôi không tặng nổi quà? Cháu mang quà mẹ chuẩn bị đến rồi đây. Cảm ơn bảo bối. Đây chẳng phải là bức tranh mà lần trước cô tặng cho Thẩm Thanh Nhan sao? Đây chỉ là đồ giả thôi. Cái này trong tay tôi mới là tranh thật của đại sư Tây Nhan. Mau cất cái đồ giả trong tay cô đi, đừng lôi ra làm trò cười cho thiên hạ nữa. Sao cô biết của tôi là giả? Nhỡ đâu của cô mới là giả thì sao? Cái của cô là hàng nhái cao cấp đấy, còn dám lôi ra tặng người ta, đúng là buồn cười. Sao có thể? Bức tranh này của tôi tốn những 5 tỷ mới mua được. Lũ nhà quê các người có biết 5 tỷ là khái niệm gì không? 2 đứa nhà quê này từ đâu tới, còn dám nghi ngờ tranh Thẩm Hoan tiểu thư tặng là giả. Thật là không có kiến thức. Đúng vậy, Thẩm tiểu thư là ai chứ? Đó chính là cháu dâu tương lai của Mặc gia. Sao cô ấy có thể tặng đồ giả được? Phải không? Chuẩn rồi. Tôi thấy người không biết coi hàng chính là các người. Các người cũng giống Thẩm Hoan, đều không được thông minh lắm. Tôi không chấp với các người. Bà nội, xin bà hãy nhận lấy. Vậy bà không khách sáo nữa. Thẩm Thanh Nhan, tại sao cô không dám tặng bức tranh này cho bà? Là vì không dám sao? Tôi có gì mà không dám? Bà nội, đây là lòng thành của con. Mời bà. Láo xược. Cô là ai? Dám tặng đồ giả cho tôi? Ngươi coi nhà họ Mặc ta là cái gì? Bà nội, bà bớt giận. Điều tra rõ ràng rồi hãy nói. Lão phu nhân, bức tranh này không phải đồ giả. Tôi tin con gái tôi, nó sẽ không nói dối. Thẩm Thanh Nhan, có phải đồ giả không? Cô vừa mở ra thì mọi người đều biết rồi. Cô bớt nói nhảm nhí ở đây đi. Thẩm Thanh Nhan, cô không lừa được chúng tôi đâu. Định lừa bà ngoại tôi phải không? Cô thật ghê tởm. Con và mẹ không có lừa người. Con có thể chứng minh cho mọi người thấy bức tranh của mẹ mới là thật. Làm sao con chứng minh được? Con, Thẩm Tây Tây, chính là Tây Nhan mà các người vừa nhắc đến. Cả 2 bức tranh đều là do con vẽ. Nhưng bức của Thẩm Hoan chỉ là lúc con buồn chán vẽ chơi cho vui thôi. Một con nhóc chưa đến 6 tuổi dám tự xưng là Tây Nhan đại sư. Cái tài khoác lác này là di truyền từ mẹ mày phải không? Thẩm Tây Tây, trẻ con nói dối là không tốt. Mặc thúc thúc tin Thẩm Hoan hay tin con? Con thật sự là Tây Nhan đại sư. Chẳng lẽ thúc thấy không giống sao? Cháu đã nói mình là Tây Nhan đại sư thì làm sao chứng minh? Mọi người có biết trưởng môn Tả Lương của Xích Tinh Các không? Ông ấy là sư phụ của con, còn con chính là bộ trưởng bộ phận nghệ thuật của Xích Tinh Các.
Lừa ai đấy? Dì nhỏ Hứa Tử Cách của tôi là người của bộ phận nghệ thuật Xích Tinh Các. Sao tôi chưa từng nghe dì ấy nói đến cháu là Tây Nhan đại sư Hứa Tử Cách? Một năm cũng không gặp tôi được mấy lần, không nhắc đến tôi với dì cũng là chuyện bình thường. Hứa Tử Cách chính là nữ họa sĩ nổi tiếng thành danh khi còn trẻ đó. Nghe nói cô ấy 18 tuổi đã đạt giải thưởng quốc tế. Đó chính là nhân vật huyền thoại của giới mỹ thuật. Nếu cô ấy đến đây, con nhóc này và cô ấy chẳng phải sẽ lộ tẩy sao? Đúng vậy. Cho dù Hứa Tử Cách đến, cũng phải gọi tôi một tiếng sư tôn, vì cô ấy là đồ đệ của sư huynh tôi. Ba bảo bối của tôi, ngầu quá đi. Nhóc con này thật lợi hại. Cháu dám tự xưng là sư tôn của dì nhỏ tôi sẽ bảo dì ấy đến dạy dỗ các người. Dì nhỏ tôi sẽ đến ngay. Thẩm Thanh Nhan và con gái cô cứ chờ bị trừng phạt đi. Hôm nay Thẩm Tây Tây tôi muốn xem thử một họa sĩ nhỏ bé như Hứa Tử Cách có dám trừng phạt tôi không? Ai dám mạo danh sư tôn của ta? Thật sự là chán sống rồi phải không? Dì nhỏ, Thẩm Thanh Nhan lại dám nói con của cô ta là sư tôn của dì. Trẻ con phạm lỗi. Đệ tử Xích Tinh Các Hứa Tử Cách. Người lớn cùng tội, vậy thì để ngươi thay con của ngươi nhận lấy bài học. Vô lễ. Ở địa bàn của Mạc gia cũng dám làm càn. Người đâu, ném người đàn bà này ra ngoài. Khoan đã. Người nghĩ ta dễ bắt nạt lắm phải không? Mẹ ơi, đánh cô ta mạnh vào. Ngươi. Hứa Tử Cách láo xược. Ngay cả sư tôn của ngươi cũng không nhận ra, còn dám đánh sư mẫu của ngươi. Mau xin lỗi sư mẫu ngươi ngay. Sắp tiêu đời đến nơi rồi mà còn giả vờ. Thẩm Thanh Nhan, cô mau xin lỗi dì nhỏ tôi ngay. Nếu không, tôi sẽ cho con của cô lên núi cho chó hoang ăn thịt. Ai cho phép các cô nói chuyện với sư tôn và sư mẫu như vậy? Dì nhỏ, gì chứ? Thật sự là sư tôn của dì. Sư tôn. Chuyện này thấy ma rồi. Tất cả là do con có mắt như mù, không nhận ra người. Xin sư tôn thứ lỗi, lời ta nói không tính. Để mẹ quyết định đi. Xin sư mẫu thứ lỗi. Ta không tha thứ cho kẻ đã đánh ta. Sư mẫu, tất cả đều là lỗi của Thẩm Hoan và Trần Hân Giao. Là do chúng xúi giục tôi mới khiến tôi hiểu lầm người. Bây giờ tôi sẽ phạt chúng. Hai đứa ngu ngốc các ngươi còn không mau xin lỗi sư tôn và sư mẫu. Nếu không ta không tha cho các ngươi đâu. Tại sao phải xin lỗi Thẩm Thanh Nhan? Cô ta dùng tranh giả lừa bà nội. Chẳng lẽ không nên dạy dỗ sao? Đúng vậy. Bắt tôi xin lỗi loại rác rưởi này, thả lấy mạng tôi luôn đi. Tất cả im miệng cho ta. Bức tranh sư mẫu tặng là tranh thật của sư tôn Tây Nhan. Ngươi dám nghi ngờ sư tôn? Ngươi chán sống rồi sao? Không thể nào. Dì nhỏ, chắc chắn là vì đứa trẻ này là sư tôn của dì nên dì mới giúp nó nói dối. Ba tôi trước đây ở Xích Tinh Các đã gặp trưởng môn Tả Lương. Tôi sẽ nhờ ba tôi mời trưởng môn đến để chứng minh có phải là đại sư Tây Nhan hay không. Không cần tìm nữa, ta đang ở đây. Thẩm Thanh Nhan, trưởng môn đến rồi. Kế hoạch bị bại lộ rồi. Tả Lương, ngươi đến xem giúp ta. Hai bức tranh này, bức nào là thật? Không cần xem. Thẩm Tây Tây là đồ đệ của ta, họa sĩ đỉnh cao trẻ tuổi nhất thế giới. Thứ con bé tặng cho bà nội nhất định là tốt nhất. Trưởng môn Tả Lương, chẳng lẽ bức tranh Thẩm Hoan tiểu thư tặng mới là giả sao? Không sai. Bức tranh của Thẩm Hoan chẳng qua là Tây Tây vẽ chơi thôi. Chuyện này làm cả buổi trời. Hóa ra là Thẩm Hoan tặng đồ giả. Vậy mà còn quay lại cắn ngược Thẩm Thanh Nhan một cái. Người này thật là mưu mô. Thẩm Hoan, cô tặng tranh giả cho Mạc lão phu nhân là có dụng ý gì? Không thể nào. Bức tranh này rõ ràng là tôi mua trong buổi đấu giá, còn là Thẩm Tây Tây bán cho tôi. Thẩm Tây Tây hôm đó đã nói rồi, trong 3 bức có bức giả và bức thật. Vậy mà cô lại muốn mua bức giả. Cô dám chơi tôi. Đồ ngu ngốc. Bị một đứa trẻ con đùa cho xoay vòng vòng, thật là mất hết mặt mũi của tôi. Thẩm Thanh Nhan, cô và con cô tính kế tôi, hại tôi mất hết mặt mũi. Sao cô lại ác độc như vậy? Đó cũng là cô đáng đời. Đây chính là báo ứng của cô. Thời Quân, tất cả những chuyện xảy ra hôm nay nhất định là do Thẩm Thanh Nhan đã tính toán từ trước. Cô ta chính là muốn em mất mặt trong tiệc mừng thọ của bà nội. Nhưng tôi thấy là cô cứ nhắm vào Thẩm Thanh Nhan. Thẩm Thanh Nhan từ khi vào bữa tiệc đã đánh em. Cô ta bắt nạt em như vậy, em phản kháng lại chẳng lẽ có sai sao? Thẩm Hoan nói đúng đấy. Thẩm Thanh Nhan đánh Thẩm Hoan và Trần Hân Giao ra nông nỗi đó. Chuyện này mọi người đều thấy rõ.
Đúng vậy, Thẩm Thanh Nhan không phải thứ tốt đẹp gì. Bị nhắm vào cũng là đáng đời. Lão đại, nguyên nhân ba người họ đánh nhau đã điều tra được rồi, là Thẩm Hoan và Trần Hân Giao gây sự trước. Mọi người xem đây. Thẩm Hoan, đây chính là cái cô nói Thẩm Thanh Nhan bắt nạt cô sao? Không ngờ thật sự là Thẩm Hoan và Trần Hân Giao gây sự trước, còn đảo ngược trắng đen. Thật ghê tởm, thật đê tiện, dùng thủ đoạn hèn hạ như vậy. Đúng, là chúng tôi gây sự trước, sao nào? Tôi chính là thấy khó chịu với Thẩm Thanh Nhan. Tôi không chỉ muốn bắt nạt cô ta, tôi còn muốn đánh cô ta nữa. Thẩm Hoan, cô điên rồi. Lâm Quy, ném Thẩm Hoan ra ngoài cho tôi. Đi. Mặc tiên sinh, tôi bị thương ở tay, không cần anh bế tôi. Im miệng. Được thôi. Mẹ của Tứ Bảo bị thương rồi, dẫn theo đại ca và nhị ca đến nhà ba một chuyến. Mẹ. Bảo bối, sao các con lại đến đây hết vậy? Nghe nói mẹ bị thương, Tứ Bảo mang cho mẹ thần dược của hàng xóm. Ba, mẹ bị thương rồi, không thể tự bôi thuốc được. Ba có thể giúp mẹ một chút không? Giờ con đã nói vậy rồi. Thẩm tiểu thư, phối hợp một chút. Thẩm Bắc Bắc, con làm quá lên rồi đó. Mẹ vẫn còn một tay mà. Ba, mẹ bị chảy máu rồi, tối nay không về nhà được. Có thể ở lại nhà ba thêm một đêm nữa không? Nhưng mẹ ơi, tối nào cũng phải tắm. Tối nay tay mẹ bị thương, không tắm được nữa rồi. Vậy thì chỉ có thể làm phiền ba tắm cho mẹ thôi. Các con còn nói hưu nói vợ nữa, cẩn thận mẹ đánh các con đó. Không tin. Mẹ, giờ mẹ yếu ớt không thể tự lo được, cần ba chăm sóc mẹ. Đừng đánh con, để anh tắm cho em. Bà nội, sao cô lại đến đây? Con thấy chưa đủ mất mặt sao? Nhà họ Mặc chúng tôi không hoan nghênh cô. Cút ngay cho tôi. Bà nội, cháu biết bà không thích cháu, nhưng dù cháu có tệ hại đến đâu cũng hơn cái đứa đã sinh ra đứa con hoang Thẩm Thanh Nhan đó. Ý này là sao? Thời Quân đưa Thẩm Thanh Nhan và con của cô ta về nhà họ Mặc rồi. Tối qua, cô ta và con của cô ta ngủ ngay tại đó. Tuyệt đối không cho phép Thời Quân ở cùng loại đàn bà này. Đi thôi. Con hồ ly tinh này, cô lại dám quyến rũ Thời Quân. Lão phu nhân, bà dựa vào đâu mà đánh người? Bà nội, bà làm gì vậy? Tại sao lại đánh Thẩm Thanh Nhan, còn đưa cái loại đàn bà không ra gì này vào nhà? Con dám hỏi bà tại sao lại đánh cô ta? Con mau đuổi cô ta đi cho bà sẽ không bao giờ đồng ý để hai người ở bên nhau. Thẩm Hoan, cô có phải đã nói gì với lão phu nhân không? Không liên quan đến cô ấy, là tôi từ tận đáy lòng khinh thường cô. Thẩm Thanh Nhan, cô căn bản không xứng với Thời Quân. Chuyện của nhà họ Mặc không đến lượt người ngoài như cô xen vào. Chú và thím, trưởng bối Mặc gia, sao mọi người lại đến đây? Là bà mời họ đến. Đây chính là người phụ nữ mà Thời Quân đưa về. Có khuôn mặt yêu mị, vừa nhìn là biết không phải loại đẹp tốt rồi. Thời Quân, nhà họ Mặc chúng ta tuyệt đối không cho phép con cưới loại đồ không ra gì này. Làm phu nhân gia tộc, mọi người không có quyền can thiệp vào chuyện của con. Hai vị, phiền hai vị ăn nói cho cẩn thận. Dù hai vị là trưởng bối, tôi cũng không ngại tự chuốc lấy phiền phức cô láo vét. Bà nội, cháu kính bà là trưởng bối nên không so đo với bà, nhưng nếu bà còn đánh Thẩm Thanh Nhan thì sau này cháu sẽ không bao giờ về nhà này nữa. Con dám vì con đàn bà này mà cãi lời bà, con đúng là bị điên rồi. Thời Quân, con đàn bà này chính là vì muốn vào nhà họ Mặc mới quyến rũ cậu. Cậu đừng bênh vực cô ta nữa, mau chấm dứt với cô ta đi. Đúng đấy Thời Quân. Thẩm Thanh Nhan không hề trong sáng như vẻ bề ngoài đâu. Anh đừng để cô ta lừa, anh tuyệt đối đừng để bị cô ta lừa gạt. Mọi người đều nhầm rồi, Thẩm Thanh Nhan không hề quyến rũ con. Cái gì? Cô ta lại đi với người đàn ông khác, kẻ sinh ra mấy đứa con hoang. Đàn bà hư hỏng như thế này, con nhìn chúng cô ta ở điểm nào vậy? Bà nội, bà cứ luôn miệng nói con của Thẩm Thanh Nhan là con hoang, chúng có thể là con của con đấy. Mấy đứa nhỏ này thật sự có chút giống Thời Quân.
Bà nội, nếu Thời Quân đã nói bọn trẻ là của anh ấy thì phải đưa ra bằng chứng. Đúng vậy. Sao con có thể chứng minh mấy đứa nhỏ này chính là con cháu Mạc gia chúng ta? Chúng con chính là bằng chứng tốt nhất. Bà nội, mấy đứa nhỏ này đều là do Thẩm Thanh Nhan và mấy tên đàn ông bên ngoài sinh ra. Sao có thể là huyết mạch của Mạc gia được? Cô còn dám mắng con tôi nữa. Cô có tin tôi xé nát miệng cô không? Chẳng lẽ tôi nói sai sao? Là ngay cả Thẩm Thanh Nhan cũng không biết cha ruột của con mình là ai, vẫn không thừa nhận chúng là con hoang. Im miệng. Cô dám đánh người trước mặt trưởng bối Mạc gia. Cô thật là không coi ai ra gì. Thật là một con đàn bà chanh chua. Loại đàn bà này căn bản không xứng sinh con cho con. Con đừng có hồ đồ. Cẩn thận cô ta lừa con đấy. Bà nội, con đã làm xét nghiệm ADN với bọn trẻ rồi. Đợi Lâm Quy mang báo cáo giám định về sẽ biết bọn trẻ có phải con của con hay không. Thời Quân, lần trước chẳng phải đã làm xét nghiệm ADN rồi sao? Mấy đứa nhỏ này và anh không có chút quan hệ huyết thống nào. Tôi nghi ngờ báo cáo giám định lần trước đã bị người ta động tay động chân, cho nên tôi đã làm lại một lần nữa. Nếu đã như vậy, bà muốn xem kết quả giám định ngay lập tức. Thời Quân, con mau giục Lâm Quy bảo cậu ta ngay lập tức mang kết quả giám định đến đây. Sao không nghe máy? Alo, anh họ, Lâm Quy bị tai nạn xe rồi. Cái gì? Alo, Lý Hướng Vân. Mạc gia bảo Lâm Quy đến bệnh viện lấy kết quả xét nghiệm ADN. Anh mau giúp tôi ngăn cậu ta lại. Thẩm Thanh Nhan, hại tôi bị Mạc gia đánh gãy một chân. Tôi sẽ không để gia đình các người đoàn tụ đâu. Không ngờ lại gặp Lâm Quy ở đây. Xem ra ông trời đang giúp chúng ta. Lão đại, bị thương nặng không? Cũng tạm. Suýt nữa thì mất mạng rồi. May mà Trần tiểu thư đi ngang qua cứu tôi. Nếu không lão đại có thể sẽ không gặp được tôi lần cuối. Anh họ, Lâm Quy là người cẩn thận như vậy, không thể tự nhiên xảy ra tai nạn xe được. Anh phải điều tra cho kỹ. Con ngốc Trần Hân Giao này. Lâm trợ lý, anh có biết ai là người đụng anh không? Chuyện này nói ra cũng kỳ lạ. Camera giám sát hiện trường vụ tai nạn xe đúng lúc bị hỏng, xe tới quá bất ngờ. Tôi cũng không nhìn rõ là ai. Ngoài camera bị hỏng, còn gì mà cậu thấy khả nghi không? Có. Báo cáo giám định quan hệ cha con bị mất, tôi nghi ngờ chính là kẻ tông tôi lấy đi. Không cần nghi ngờ, chắc chắn là vậy. Nhưng mà kẻ đó tại sao lại lấy đi giám định quan hệ cha con chứ? Hơn nữa hiện trường vụ việc lại không có camera giám sát, điều tra cũng không ra. Ai nói điều tra không ra? Con có thể khôi phục camera giám sát. Cái nhóc con này bày đặt ra vẻ ta đây. Thẩm Thanh Nhan, cô dạy con kiểu gì vậy? Lúc này rồi còn để nó đến quấy rối. Nhị bảo là hacker thiên tài, khôi phục một đoạn camera giám sát rất dễ dàng. Tôi nghĩ có thể để nó thử xem. Hôm đó camera giám sát trên đường đều bị hỏng, có thể khôi phục toàn bộ không? Cô tưởng vẫn giống lần trước, xâm nhập điện thoại người khác đơn giản vậy sao? Thẩm Thanh Nhan, dù cô muốn con mình thể hiện trước mặt trưởng bối nhà họ Mạc cũng không cần dùng cách này chứ. Cẩn thận tự vả vào mặt mình đấy. Không có khả năng đó thì đừng có ra vẻ ta đây. Tất cả im miệng cho tôi. Nhị bảo, con có nắm chắc khôi phục được tất cả camera giám sát không? Mặc thúc thúc, sự tin tưởng của thúc là động lực của con. Chỉ cần thúc tin tưởng con có thể làm được. Được, vậy giao cho con đấy. Thời Quân, im miệng. Một đứa nhóc thật sự giỏi vậy sao? Tôi nhìn nó thao tác máy tính không giống như giả vờ. Xong rồi. Mặc thúc thúc, điều tra ra rồi. Là Lý Hướng Vân tông Lâm Quy thúc thúc. Từ đoạn camera giám sát này xem ra, Lý Hướng Vân cố ý tông Lâm Quy. Hắn tông Lâm Quy chỉ là để lấy đi báo cáo giám định quan hệ cha con. Tại sao? Thẩm Hoan, Lâm Quy gặp tai nạn xe, không phải là cô chỉ thị Lý Hướng Vân làm đấy chứ? Cô nói bậy bạ gì vậy? Tôi với Lâm trợ lý chẳng có thủ án gì. Tại sao tôi phải làm vậy? Vì cô không muốn mọi người biết kết quả giám định, nên cô bảo Lý Hướng Vân chặn Lâm Quy giữa đường. Vậy tôi cũng có thể nói là cô sợ Thời Quân biết đứa bé không phải con ruột của anh ấy, nên mới tìm Lý Hướng Vân lấy đi báo cáo giám định quan hệ cha con đấy. Bà nội, Thẩm Thanh Nhan làm chuyện mờ ám nên vu oan giá họa cho con. Bà nhất định phải làm chủ cho con. Bà nội, con tin chắc chắn không phải Thẩm Thanh Nhan làm. Còn là ai, con nhất định sẽ điều tra ra. Thời Quân, đến lúc này rồi mà con vẫn banh vực lão phu nhân. Chiêu trò trà xanh của Thẩm Hoan bà cũng không nhận ra sao? Tôi không làm gì cả.
Vậy mà bà lại dùng những lời lẽ cay độc như vậy với tôi thấy bà thật sự nên rửa mắt lại đi. Cô láo xược. Có ai nói chuyện với trưởng bối như cô không? Tôi kính bà là trưởng bối, nhưng bà thật là già mà không nên nết. Bà ngoại, Thẩm Thanh Nhan suýt hại mất mạng Lâm Quy mà còn vanh váo như vậy. Chúng ta báo cảnh sát đi, để cô ta vào tù sám hối. Không cần báo cảnh sát, bắt Lý Hướng Vân đến đây đối chất. Có thể Lý Hướng Vân đã cao chạy xa bay rồi. Đi đâu tìm hắn ta bây giờ? Nhị đệ của con có thể tra được vị trí của Lý Hướng Vân. Mặc thúc thúc, Lý Hướng Vân chạy đến Lý Gia Thôn rồi. Lý Gia Thôn, đó là cái nơi khỉ ho có gáy. Cho dù dùng trực thăng đi, đưa Lý Hướng Vân về, ít nhất cũng mất vài tiếng đồng hồ. Con là đệ tử có võ công mạnh nhất của Xích Tinh Các, việc bắt Lý Hướng Vân cứ giao cho con. Ngươi khoác lác cái gì vậy? Dù ngươi có võ công cao cường đến đâu, chẳng lẽ có thể dịch chuyển tức thời đến Lý Gia Thôn rồi đưa Lý Hướng Vân về được sao? Chút dịch chuyển tức thời làm sao làm khó được ta? Đại bảo giỏi quá. Lý Hướng Vân, ai sai khiến ngươi tông Lâm Quy và lấy trộm giấy xét nghiệm ADN? Mặc ra, tôi nói, ngài hãy thả tôi ra trước, thả tôi ra. Là cô ta sai khiến tôi. May mà ta đã khống chế cha mẹ của Lý Hướng Vân. Hắn ta không dám nói với Mạc Thời Quân là ta sai khiến hắn ta đâu. Đồ ngu thì vẫn là đồ ngu. Tôi và anh không đội trời chung. Dựa vào đâu mà anh nghe lời tôi răm rắp? Hơn nữa anh không có bằng chứng. Ai mà tin anh? Cô nói với tôi con của cô không phải con của Mạc gia. Sợ người nhà họ Mạc biết sự thật nên mới bảo tôi cướp giấy xét nghiệm ADN. Thời Quân, con nghe thấy hết rồi chứ? Tất cả đều là do người đàn bà Thẩm Thanh Nhan này làm. Cô ta luôn lừa con. Bà nội, chuyện này tuyệt đối không thể đơn giản như vậy được. Lý Hướng Vân nhất định đang nói dối. Lão phu nhân, tôi cũng nghĩ Thẩm Thanh Nhan không phải người sẽ làm chuyện như vậy. Ta mặc kệ. Thời Quân, con phải lập tức cắt đứt quan hệ với người đàn bà này, nếu không bà sẽ đánh gãy chân cô ta. Bà nội, bà nhất định can thiệp vào mối quan hệ giữa con và Thanh Nhan. Vậy con chỉ có thể chọn một, giữa Mạc gia và Thẩm Thanh Nhan thôi. Con uy hiếp bà. Con vì nữ nhân này ngay cả Mạc gia cũng muốn từ bỏ sao? Là bà nội bức người trước. Đều tại hồ ly tinh ngươi. Ngươi xem ta có đánh mất mạng ngươi không? Thanh Nhan, bà nội, bà quá đáng lắm rồi. Đều là con ép buộc, bà cũng là bất đắc dĩ. Nói, rốt cuộc là ai làm? Mạc gia, tôi nói, ta sợ con của Thẩm Thanh Nhan thật sự là của Mạc gia ngài. Cô ta sẽ mẹ nhờ con quý mà gả vào hào môn, cho nên ta mới cướp giám định huyết thống. Ta có gả cho Mạc gia hay không thì liên quan gì đến ngươi? Ngươi rốt cuộc vì cái gì? Lần trước ngươi đánh gãy một chân của ta đã thề sẽ không để ngươi sống yên ổn. May mà ta đã xem kết quả giám định huyết thống đó, con của ngươi không phải của Mạc gia. Biết rồi. Phần đời còn lại của ngươi hãy ở trong tù mà sống đi. Vừa rồi thật ngại quá. Là bà nội anh quá đáng. Cha, xin lỗi, phải ông mới có thành ý. Con nhất không hiểu chuyện. Anh thấy nó khá hiểu chuyện. Tại sao anh ấy lại vui mừng như vậy? Cha, trán mẹ vẫn còn chảy máu. Dựa theo nhiều năm kinh nghiệm hành y của con, ba phải thổi vào vết thương của mẹ thì mới mau lành. Hôn cũng được. Thẩm Bắc Bắc, con còn nói bậy nữa. Anh muốn làm gì? Đương nhiên là trị thương cho em rồi. Ba hôn mẹ rồi kia. Anh không sợ Thẩm Hoan ghen sao? Tự nhiên. Em nhắc đến Thẩm Hoan làm gì? Thẩm Hoan là vị hôn thê của anh mà. Anh đã có vị hôn thê rồi, không nên giữ khoảng cách với những người phụ nữ khác sao? Em đang ghen sao? Không có. Tục ngữ nói rất hay. Phụ nữ nói không có chính là có. Nghe vậy, tục ngữ nói quả thực rất hay.
Anh và Thẩm Hoan không có tình cảm. Anh quen cô ấy cũng là vì chuyện năm đó. Hơn nữa, anh và cô ấy không đính hôn. Cô ấy không phải vị hôn thê của anh. Tại sao anh ấy phải giải thích với mình chứ? Thời Quân ngang nhiên phủ nhận mình là vị hôn thê của anh ấy, đều tại Thẩm Thanh Nhan. Hoan Hoan, cô yên tâm. Thẩm Thanh Nhan căn bản không xứng với biểu ca tôi. Vị trí thiếu phu nhân mặc ra nhất định thuộc về cô ta không cướp được đâu. Nhưng tôi vẫn không yên tâm. Nhưng mà Lý Hướng Vân hiện tại đang ngồi tù. Giao Giao, người có thể giúp tôi chỉ có cô thôi. Tôi không muốn lấy mạng người. Giao Giao, tôi không phải bảo cô lấy mạng người. Chúng ta dạy dỗ cô ta một chút là được rồi. Cô làm tôi hết hồn. Tôi còn tưởng cô muốn. Cô nói đi cần tôi làm gì? Hủy hoại trong sạch của Thẩm Thanh Nhan, khiến Thời Quân chán ghét cô ta, ruồng bỏ cô ta. Chúng ta có thể làm thế này. Được rồi, em về đến nhà rồi. Cảm ơn anh tối nay đã đưa em về. Anh có thể về rồi. Hôm nay bọn trẻ ở chỗ Tả Lương. Anh ở lại với em nhé. Trước khi anh và Thẩm Hoan hoàn toàn đoạn tuyệt thì đừng có đụng vào em. Thẩm Thanh Nhan, con gái ngươi đang ở trong tay ta. Ta đang ở trước mộ mẹ ngươi. Thẩm Hoan, ngươi muốn làm gì? Nửa tiếng sau không thấy ngươi, ta sẽ đào mộ mẹ ngươi lên. Đưa con gái ngươi, không được động vào con gái ta. Ta tới ngay. Thẩm Hoan, ngươi gọi ta tới đây giữa đêm là để làm gì? Lấy mạng ngươi. Bắt lấy nữ nhân này. Thẩm Thanh Nhan, sau đêm nay ngươi chỉ là đồ bỏ đi. Ta không cần phải sợ. Ngươi tranh giành Thời Quân với ta nữa. Thẩm Hoan, ngươi đừng phí công vô ích. Anh ấy sẽ không yêu một kẻ đê tiện vô sỉ như ngươi. Dù anh ấy không yêu ta, ta cũng sẽ không để anh ấy yêu ngươi. Chỉ cần ta hủy hoại ngươi, dù Thời Quân còn muốn ở bên ngươi, thì mặc ra cũng tuyệt đối sẽ không đồng ý. Con tiện nhân Thẩm Thanh Nhan này, thưởng cho các người đó. Muốn chơi thế nào thì chơi. Kéo xuống đi huynh đệ. Các ngươi muốn làm gì? Hoan Hoan, làm vậy có phải quá đáng không? Sẽ không xảy ra chuyện gì chứ? Yên tâm đi. Sẽ không có chuyện gì đâu. Cô chỉ cần đi gọi Thời Quân tới xem kịch hay là được. Còn lại cứ giao cho ta. Được rồi. Biểu ca, Thẩm Thanh Nhan cắm sừng anh đấy. Trần Hân Giao, em đang nói bậy bạ gì vậy? Biểu ca, em tận mắt thấy Thẩm Thanh Nhan cùng 3 nam nhân làm chuyện đó. Cô ta vừa câu dẫn anh, vừa ve vãn những nam nhân khác. Thật là tạo nghiệt mà. Sao con lại để ý tới loại nữ nhân như Thẩm Thanh Nhan chứ? Bà nội, có chuyện gì vậy? Tự con xem đi. Đây là video Thẩm Hoan gửi cho bà. Thời Quân, cậu bị cắm sừng rồi. Thẩm Thanh Nhan và 3 tên đó chơi rất vui vẻ. Biểu ca mau xem, Thẩm Thanh Nhan và mấy tên rác rưởi đó vẫn chưa chịu kết thúc. Đồ bại hoại môn phong. Đưa mấy tên này đến đồn cảnh sát. Hoan Hoan, sao lại là cô? Thẩm Thanh Nhan đâu? Thẩm Hoan, ngươi giỏi thật đấy. Một mình hầu hạ 3 người. Thật không thể tin nổi. Em không sao chứ? Là cô ta có chuyện. Thẩm Thanh Nhan, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Nửa tiếng sau không gặp được ngươi, ta sẽ đào mả mẹ ngươi lên, chôn sống con gái ngươi. Không được động vào con gái ta. Ta tới ngay. Lỡ như Thẩm Hoan giống lần trước lừa ta thì sao? Tạ Lương, Tam Bảo ở chỗ cậu sao? 4 đứa nhỏ đều ở chỗ ta. Nhan Nhan, làm sao vậy? Không sao. Thẩm Hoan, ta muốn xem ngươi muốn làm gì. Thẩm Hoan hẹn ta ra chính là muốn hại ta. May mà ta cẩn thận, lấy gậy ông đập lưng ông. Tại sao ngươi lại làm như vậy? Thẩm Thanh Nhan, Thẩm Thanh Nhan đang nói dối, là cô ta hại ta.
Đúng vậy, Thẩm Thanh Nhan nói, Thẩm Hoan và Giao Giao muốn hại cô ta. Kẻ bị bắt nạt này, sao lại là Thẩm Hoan chứ? Chủ yếu là ta vẫn luôn nói chuyện điện thoại với đại bảo của ta. Nó nói nếu ta gặp nguy hiểm, sẽ dịch chuyển tới cứu ta. Thẩm Thanh Nhan, ta sẽ gửi video của ngươi cho từng người trong Mạc Gia. Như vậy ngươi sẽ không bao giờ có thể gả cho Thời Quân. Gan to bằng trời, dám bắt nạt mẹ ta. Về trời trời đi. Sao ta không động đậy được? Đại lão tha mạng, chúng tôi đều bị Thẩm Hoan sai khiến. Muốn báo thù, ngươi tìm Thẩm Hoan đi, đừng tìm chúng tôi. Đại bảo, giữ chúng lại. Mẹ còn cần dùng, con qua bên cạnh đợi mẹ được không? Được. Có việc gì thì gọi con. Người đàn bà này ta cho các người. Nếu các ngươi hầu hạ tốt, ta sẽ tha cho các ngươi. Được. Đại bảo, giúp Thẩm Hoan giải trừ đi. Thẩm Hoan, người hẹn ta ra ngoài, rồi hạ thuốc. Lại còn bảo Trần Hân giao báo cho Mạc Gia tới bắt gian, không gì khác ngoài muốn hủy hoại danh tiếng của ta, khiến anh ấy chán ghét ta. Ta nói đúng chứ? Cho nên cuối cùng Thẩm Hoan là tự làm tự chịu. Nếu cô ta không hại Thẩm Thanh Nhan, có lẽ cũng sẽ không xảy ra chuyện này. May mà Thời Quân lúc đó không cưới người đàn bà hư hỏng này, đều tại ta ngu ngốc, còn bị cô ta lừa gạt. Bà nội, thím, hai người đừng tin Thẩm Thanh Nhan. Những chuyện này đều là cô ta bịa đặt. Đến nước này rồi, người còn chối cãi. Thẩm Hoan, từ nay về sau, Mạc Gia và Thẩm gia đoạn tuyệt qua lại. Người còn dám bước chân vào Mạc Gia nửa bước, ta khiến người sống trong đau khổ. Chúng ta về nhà. Thời Quân, tại sao anh vẫn không tin em? Thẩm Thanh Nhan, không phải nói ta hạ dược cô ta sao? Vậy cô ta tại sao vẫn đứng ở đây? Các ngươi chẳng lẽ đều không hoài nghi sao? Đúng vậy Thẩm Thanh Nhan, trông cô chẳng có chút nào giống bị người ta hạ dược. Ngươi nói là cái này sao? Ta từ đầu đã không uống nó, không ngờ tới chứ gì. Ta hoàn toàn không có uống nó. Lần này học khôn rồi. Thế nhưng Thẩm Thanh Nhan, cô làm sao chứng minh thuốc này là Thẩm Hoan cho cô uống? Xem đi, con ngốc Thẩm Hoan này, may mà lúc đầu không vứt đi. Nếu không, ta nhảy xuống Hoàng Hà cũng không rửa sạch được. Cho nên, đây chính là một âm mưu của Thẩm Hoan. Xem ra, Thẩm Hoan còn không bằng Thẩm Thanh Nhan. Thẩm Thanh Nhan tuy rằng sinh ra mấy đứa con hoang, nhưng cô ta ít nhất sẽ không làm loại chuyện thương thiên hại lý này. Uổng công ta trước đây tin tưởng ngươi như vậy, đều tại ta mắt mù nhìn lầm người. Truyền lại xuống, từ hôm nay trở đi, Thẩm Hoan không còn là vị hôn thê của Thời Quân nữa. Bà nội, đừng đuổi con ra khỏi Mạc Gia. Con biết sai rồi, lần này con nhất định sẽ sửa đổi lỗi lầm. Cút, cái thứ đàn bà bại hoại môn phong như cô, chỉ biết làm ô nhục Mạc Gia chúng tôi. Đi. Thẩm Thanh Nhan, Thẩm Hoan, ta cho ngươi một con đường sống, nhưng ngươi lại không biết trân quý. Thời Quân, không phải. Em cũng không biết làm sao nữa, tay em không khống chế được. Em biết lỗi rồi, anh tha thứ cho em đi. Giả điên giả dại. Hành vi vừa rồi của ngươi phạm tội lấy mạng người, nhưng chưa hoàn thành, ta sẽ báo cảnh sát, ngươi tự lo liệu đi. Thời Quân, đừng mà. Xin anh đừng báo cảnh sát, nếu anh báo cảnh sát, em sẽ thật sự tiêu đời. Xem như chúng ta quen biết một thời gian, xin anh tha thứ cho em lần này. Ta đã cho ngươi rất nhiều cơ hội, là chính ngươi không biết trân trọng. Giao Giao, cô nỡ mặc kệ ta sao? Chuyện hãm hại Thẩm Thanh Nhan, ngươi cũng có tham gia. Hoan Hoan, ngươi đã nói chỉ dạy dỗ Thẩm Thanh Nhan một chút, không ngờ cô thật sự muốn cô ta mất đời con gái. Trần Hân Giao, bản thân cô ta còn lo chưa xong, sao có thể cứu cô? Thẩm Thanh Nhan, cô nói vậy là có ý gì? Trần Hân Giao, về Trần gia đóng cửa suy nghĩ lại, sau này không có sự cho phép của tôi, không được đến Mạc Gia nữa. Chúng ta đi. Thẩm Thanh Nhan, tôi tuyệt đối sẽ không bỏ qua cho cô. Tối nay em theo anh về Mạc Gia đi. Không được, em phải tìm Tả Lương để đón con. Thời Quân, bà giao cho con một nhiệm vụ.
Con đi đón con của cô ấy. Về nhà chúng ta đi. Đi đi. Anh đi đón con với em. Hoan nghênh thiếu phu nhân. Hoan nghênh tiểu thư, tiểu thiếu gia. Tại sao họ lại gọi em là thiếu phu nhân? Đây là bà nội sắp xếp. Em không thích, anh bảo họ giải tán. Thanh Nhan, trước đây đều là lỗi của bà. Bà đã nghe lời xúi giục của Thẩm Hoan, hiểu lầm con, còn đánh con. Bây giờ bà không cầu con tha thứ, mong rằng sau này con có thể xem đây là nhà của mình. Chuyện trước đây cũng không hoàn toàn là lỗi của lão phu nhân. Con không giận bà nữa, là bà vui rồi. Chờ một chút, bà có một món quà muốn tặng cho con. Quà? Đây chính là chuyên gia của Mạc gia chúng ta. Là trước đây thời quân tặng cho Thẩm Hoan, cùng một bộ, nhất định phải nhận lấy. Đây chính là ngọc bội gia truyền của Mạc gia. Lẽ ra nên tặng cho con dâu của Mạc gia. Tặng con hình như không được hay lắm. Mẹ ơi, mẹ vẫn chưa hiểu sao. Cụ cố muốn mẹ làm cháu dâu của cụ, muốn mẹ gả cho ba. Mẹ ơi, mẹ mau nhận ngọc bội đi. Như vậy mẹ sẽ là người của ba rồi. Mẹ mau nhận đi. Con muốn thấy mẹ và ba kết hôn. Ba và mẹ nên kết hôn rồi. Nếu không người khác sẽ tưởng chúng con là đứa trẻ hoang không có cha, khiến chúng con ở trường mẫu giáo không ngẩng mặt lên được. Em không thể phụ tấm lòng của bà được. Mạc tiên sinh, em là mẹ của 4 đứa trẻ đấy. Anh cần phải suy nghĩ cho kỹ. Biết đâu anh cũng là cha của 4 đứa trẻ này đấy. Cho dù không phải là cha, anh cũng sẽ làm cha của chúng. Anh muốn làm cha của con người khác là chuyện rất phiền phức đấy. Được, tốt quá. Đã đến nước này rồi, bà sẽ dặn dò họ chuẩn bị phòng cho 2 đứa. Hôm nay 2 đứa ở cùng nhau đi. Cái gì? Tối nay 2 đứa hãy tìm hiểu nhau cho kỹ. Hôm khác bà nội sẽ chuẩn bị tiệc đính hôn cho 2 đứa. Bà nội, như vậy hơi gấp gáp. Chỉ là con và ngài Mạc vẫn chưa thân thiết đến mức ngủ chung giường. Vẫn còn gọi là ngài Mạc sao? Sau này gọi nó là thời quân đi. Nếu con không phiền, gọi là chồng cũng được. Bà nội nói đúng. Anh chưa từng nghe em gọi tên anh đấy. Lão phu nhân, cây lan mà bà bảo tôi chuẩn bị, đây là hoa lan. Bà chuẩn bị cho 2 đứa, gọi là cung tình lan. Để ở đây là hợp nhất. Cảm ơn bà nội. 2 đứa nghỉ ngơi cho tốt nhé. Cố lên. Bà nội chỉ có thể làm nhiêu đây cho con thôi. Bà nội, bảo anh cố lên. Em thấy sao? Em thấy thế nào ấy? Đầu óc choáng váng. Anh cũng thấy hơi khó chịu. Cây hoa này có vấn đề, anh quên mất. Loại hoa này gây mệt mỏi. Bà nội cố ý. Anh có ngốc không vậy? Anh vứt hoa vào thùng rác đi. Mùi hương này chẳng phải vẫn còn trong phòng sao? Nhưng giờ anh không cử động được. Để em. Thẩm Thanh Nhan, chủ động thế. Anh thừa nước đục thả câu. Anh thừa nước đục thả câu sao? Em xem. Ai cắn đấy? Tối qua em cuồng nhiệt vậy sao? Em đang nghi ngờ chính mình đấy sao? Hay là anh giúp em nhớ lại nhé. Đồ lưu manh. Anh làm gì thế? Anh thấy tối qua chưa đủ thỏa mãn. Hay là chúng ta làm lại lần nữa? Người đâu? Ra đây cho tôi.
Thẩm Thanh Nhan, Hoan Hoan mất tích vì cô. Nếu con bé xảy ra chuyện gì, tôi sẽ bắt cô đền mạng. Bà bị điên sao? Thẩm Hoan mất tích thì liên quan gì đến tôi? Sao lại không liên quan đến cô? Từ sau khi gặp cô, nó đã không về nhà nữa. Mọi người mau đến xem này. Người đàn bà này cướp chồng sắp cưới của em gái ruột, còn ép em gái bỏ nhà ra đi. Thật là mất hết nhân tính. Ngang nhiên lại cướp vị hôn phu của em gái, thật kinh tởm. Tập đoàn Mạc Thị không phải là nơi để hai người làm loạn bảo vệ, ném hai người họ ra ngoài. Mặc ra là Thẩm Thanh Nhan hại Hoan Hoan, tại sao lại bắt chúng tôi? Phải bắt nó mới đúng. Kịch tính ghê. Vị hôn phu đó lại là Mạc Tổng. Làm sao Mạc Tổng có thể ngoại tình với chị gái của vị hôn thê mình được? Chắc chắn có ẩn tình gì đó. Thẩm Hoan không phải bỏ nhà ra đi, mà là lấy mạng người bất thành nên bỏ trốn. Cô con gái ngoan của hai người giờ là tội phạm bị truy nã. Cô nói bậy. Hoan Hoan ngay cả con gà cũng không dám làm thịt, làm sao có thể lấy mạng người được? Cô nói xem nó lấy mạng ai? Thẩm Hoan mua chuộc ba người đàn ông để ra tay với Thẩm Thanh Nhan, lại còn đổ tội cho cô ấy. Những chuyện này đủ để nó ngồi tù mọt gông. Mặc ra, dù Hoan Hoan có làm sai chuyện gì, nó vẫn là vị hôn thê của cậu. Cậu phải cứu nó. Tôi và Thẩm Hoan đã sớm cắt đứt quan hệ. Sinh tử của cô ta không liên quan gì đến tôi. Mặc ra, cho dù hai người đã cắt đứt quan hệ, nhưng các người nói nó lấy mạng người. Các người có bằng chứng không? Chúng con có bằng chứng. Nhóc có thể đưa ra bằng chứng gì? Bớt ở đây giúp mẹ nhóc lừa bịp thiên hạ. Dám động vào con tôi phế tay bà. Mụ già kia. Đây là toàn bộ ghi âm và video Thẩm Hoan hãm hại mẹ tôi. Ban đầu chúng con nghĩ những đoạn ghi âm này không có tác dụng gì, nhưng vì các người không biết điều nên đành phải công khai. Nếu thật sự có ghi âm, các người đã sớm công bố cho mọi người rồi. Chần chừ không công bố là vì không có đúng không? Ông muốn nghe lắm sao? Được thôi, chiều ông vậy. Hoan Hoan, làm vậy có quá đáng không? Sẽ không có chuyện gì chứ? Yên tâm đi, sẽ không có chuyện gì đâu. Cô cứ gọi Thời Quân đến xem kịch hay là được. Chuyện còn lại cứ để tôi lo. Trời ơi, thì ra người độc ác nhất là Thẩm Hoan, lại dám hãm hại chị ruột của mình. Người phụ nữ như vậy thật đáng sợ. Cho tôi cũng không cần. Giờ thì các người đã hiểu rồi chứ? Thẩm Hoan bỏ nhà ra đi là vì sợ bị cảnh sát bắt, chứ không phải bị tôi ép đi. Ai biết được đoạn ghi âm đó là thật hay giả? Bây giờ công nghệ tiên tiến như vậy, muốn làm giả đoạn ghi âm chẳng phải quá dễ dàng sao? Tôi có thể chứng minh đoạn ghi âm là thật. Tôi biết toàn bộ sự việc. Mạc Tổng đã lên tiếng rồi. Vậy chuyện này chắc chắn là thật. Chính là hai lão già này vu oan Thẩm Thanh Nhan. Chúng lại còn trơ trẽn mặt dày đến tìm Thẩm Thanh Nhan đòi người. Tôi thấy Thẩm Hoan chính là làm chuyện xấu, sợ hãi nên mới bỏ trốn. Câm miệng. Thẩm Hòa Danh, tôi vốn nghĩ đến tình nghĩa cha con chúng ta, chuyện cũ sẽ không so đo với ông. Ông lại được đằng chân lân đằng đầu thì đừng trách tôi. Ta chính là cha ruột của con. Trên người con chảy dòng máu của ta, con làm gì được ta? Cha ruột lại để tôi gánh tội thay cho một kẻ ngu xuẩn. Tôi còn chưa động vào ông được sao? Mạc tiên sinh, anh thấy em nên trừng phạt bọn họ thế nào đây? Mẹ, chuyện này không cần mẹ lo, cứ để cha lo là được. Đúng vậy, giao cho anh là được. Em nghỉ ngơi đi. Bắt hai kẻ tự tiện xông vào Mạc Thị tập đoàn gây rối này, đưa đến đồn cảnh sát cho ta. Thuận tiện việc ta ngồi tù thay Thẩm Hoan. Nói cho cảnh sát biết ta muốn cho các ngươi ngồi tù mọt gông. Mặc ra, khoan đã, ta còn một chuyện nữa. Ta nhớ mấy năm trước ta đã đầu tư cho Thẩm gia 50 tỷ. Bây giờ ta muốn thu hồi toàn bộ số tiền đó. Một khi thu hồi 50 tỷ đó thì Thẩm gia sẽ hoàn toàn tiêu đời. Mặc ra, 50 tỷ đó chẳng phải là xính lễ ngài cho Hoan Hoan sao? Bây giờ tuy không còn quan hệ gì với nó, nhưng trước đây ngài với nó cũng từng có tình cảm mà. Ngài không thể vì hết tình cảm rồi mà đòi lại xính lễ chứ. Ông lầm rồi. Ta và Thẩm Hoan chưa từng có tình cảm. Những năm nay ta cũng chưa từng chạm vào cô ta. Hơn nữa ta nghi ngờ cô ta căn bản không phải là người mà năm đó ta muốn tìm. Ta cho rằng Thẩm Thanh Nhan mới là người ta muốn tìm. Thẩm Hoan mạo danh Thẩm Thanh Nhan, lừa gạt 50 tỷ, thuộc hành vi lừa đảo. Các người nếu không trả tiền, Thẩm gia sẽ bị gán thêm một tội danh lừa đảo. Tiêu rồi, Thẩm gia tiêu đời rồi. Đưa đi. Mặc ra, tha cho chúng tôi đi. Bọn họ cuối cùng cũng phải chịu báo ứng thích đáng. Vừa rồi anh có giỏi không? Giỏi. Lớn thế này rồi mà còn muốn được khen. Mạc Tổng và Thẩm Thanh Nhan thật ngọt ngào. Đúng là một cặp trời sinh. Bạn trai tôi mà hôn giỏi như vậy, chắc tôi nằm mơ cũng cười tỉnh. Tôi cũng rất biết hôn. Hay là tôi làm bạn trai cô nhé?
Anh thật là không biết xấu hổ. Nhiều người đang nhìn kìa. Lúc trước hôn nhiều lần rồi, còn ngại gì nữa. Thẩm Thanh Nhan, cô hãy trân trọng khoảng thời gian ngọt ngào với Thời Quân đi. Ngày tháng tốt đẹp của cô sắp đến hồi kết rồi. Không ổn rồi, hầm để xe đang cháy. Tự nhiên sao lại cháy được? Mọi người lên văn phòng trước đi, anh đi xem sao. Còn anh, công ty nhiều người như vậy, anh không thể mặc kệ được. Mọi người đi trước đi. Vậy anh cẩn thận nhé. Nào các bảo bối đi thôi. Đi theo mẹ nào. Sao anh ấy vẫn chưa về? Chẳng lẽ xảy ra chuyện gì rồi sao? Thẩm tiểu thư, đây là cà phê Mạc tổng mua cho cô. Chờ một chút. Thời Quân vẫn ổn chứ? Thẩm tiểu thư yên tâm, Mạc tổng đi cứu hỏa rồi, mọi thứ đều an toàn. Vậy thì tốt. Thẩm Thanh Nhan, lần này thần tiên cũng không cứu được cô đâu. Chào anh. Thời Quân, anh đến công ty tôi làm gì? Tôi biết chỗ anh đang cháy. Tôi đặc biệt đến đây để cứu hỏa. Anh đừng có không biết điều. Không có cháy. Không biết ai đã bấm chuông báo cháy. Có thể là Thẩm Hoan. Thẩm Hoan? Thẩm Hoan không phải đã mất tích rồi sao? Thẩm Thanh Nhan và bọn trẻ gặp nguy hiểm rồi. Thẩm Thanh Nhan, tôi rất tò mò. Thời Quân nhìn thấy bộ dạng cô bây giờ sẽ là biểu cảm gì nhỉ? Thanh Nhan, cô đã làm gì cô ấy? Tôi chỉ cho cô ta uống một loại thuốc ngủ say không tỉnh dậy thôi. Thời Quân, bây giờ tôi có thể thương lượng với anh không? Cô rốt cuộc muốn gì ở tôi? Tôi muốn anh cưới tôi. Tôi nghe nói bà nội anh 2 ngày nữa sẽ tổ chức tiệc đính hôn cho anh và Thẩm Thanh Nhan. Tôi muốn anh đổi tên cô dâu thành tên tôi. Muốn tôi cưới cô? Mơ đi. Nếu anh không đồng ý, vậy thì anh cứ nhìn Thẩm Thanh Nhan mất mạng trước mặt anh đi. Khoan đã. Anh đã nghĩ thông rồi sao? Cô chắc chắn chỉ cần tôi cưới cô sẽ tha cho Thanh Nhan, thả bọn trẻ. Anh yên tâm, tôi tuyệt đối không nuốt lời. Tiệc đính hôn 2 ngày nữa, tôi sẽ cho người đổi tên Thẩm Thanh Nhan thành tên của cô. Thưa ngài Mạc, ngài có đồng ý cưới Thẩm tiểu thư làm vợ không? Sao Mạc gia không nói gì vậy? Chẳng lẽ hắn không muốn cưới Thẩm Hoan? Mạc gia trông có vẻ không vui. Hắn đối với hôn lễ hình như không mấy hài lòng. Anh ấy tất nhiên là đồng ý, phải không, Thời Quân? Anh ấy không đồng ý. Không phải đã trúng độc rồi sao? Tại sao lại bình an vô sự xuất hiện ở đây? Người đâu? Mau bắt Thẩm Thanh Nhan lại cho ta. Đừng để cô ta phá hỏng hôn lễ của ta. Ta xem ai dám. Mau bắt Thẩm Thanh Nhan lại. Hôm nay kẻ nào dám động vào mẹ ta sẽ khiến kẻ đó lập tức biến mất. Các vị, ta mới là tân nương hôm nay. Thẩm Hoan chỉ là kẻ giả mạo. Một hôn lễ 2 tân nương, thật là kịch tính. Xem ra tin nóng ngày mai sẽ bùng nổ. Theo ta được biết, Thẩm Hoan là vị hôn thê của Mạc gia. Vậy Thẩm Thanh Nhan rốt cuộc là có chuyện gì? Em mà không đến, anh sắp thành tân lang của Thẩm Hoan rồi. Anh dám? Thẩm Thanh Nhan, hồ ly tinh nhà ngươi, ta vốn đã sắp kết hôn với Thời Quân rồi, tại sao ngươi còn đến cầu anh ấy? Mọi người mau đến xem. Thẩm Thanh Nhan giữa thanh thiên bạch nhật câu dẫn vị hôn phu của người khác, thật là không biết xấu hổ. Giữa thanh thiên bạch nhật hôn đàn ông của ta, ngươi còn dám đánh ta? Đàn ông của ngươi, ngươi có muốn hỏi anh ấy xem anh ấy có thừa nhận ngươi là đàn bà của anh ấy không?
Người đàn bà này là ai vậy? Sao mà kiêu ngạo thế? Tuy nhiên, xem ra Mạc Gia hình như rất thích cô ta. Người xem, cô ta còn dựa vào lòng Mạc Gia kìa. Mạc Gia cũng không đẩy ra. Nếu Mạc Gia thích Thẩm Thanh Nhan, vậy tại sao hắn lại cầu hôn Thẩm Hoan? Đây chẳng phải là đang sỉ nhục Thẩm Hoan sao? Thưa các vị, người ta muốn cưới vốn dĩ là Thẩm Thanh Nhan. Hôm nay ta đính hôn với Thẩm Hoan là vì cô ta hạ độc Thẩm Thanh Nhan, ép ta cưới cô ta mới chịu giao ra thuốc giải. Còn có chuyện này nữa sao? Không chỉ vậy, cô ta còn bắt cóc con của ta để uy hiếp Thời Quân. Đúng vậy, dì ghẻ suýt chút nữa đã lấy mạng chúng con. Cái gì? Ta nói Thời Quân, sao tự nhiên lại muốn cưới Thẩm Hoan? Thì ra là vậy. Thẩm Hoan, người thật là quá độc ác. Thẩm Hoan ngay cả chồng sắp cưới của người khác cũng dám cướp, còn vu oan giá họa người khác, thật là xấu xa. Loại người xuất thân hèn kém này chỉ giỏi làm mấy trò bị ổi. Mau đuổi Thẩm Hoan ra ngoài, không xứng đáng gả cho Mạc Gia. Các người đừng nghe cô ta nói bậy. Nói tôi hạ độc cô ta, còn bắt cóc con của cô ta, nhưng rõ ràng họ vẫn ổn đứng ở đây. Chính là cô ta lừa dối tình cảm của mọi người. Thẩm Thanh Nhan, nếu cô đã trúng độc, tình trạng không nên tốt như vậy chứ. Cô không phải đang nói dối chứ? Các người có ngốc quá không vậy? Mạc Gia đã nói rõ ràng, các người còn dám nghi ngờ. Thẩm Hoan, cô tính toán đủ đường. Không ngờ tôi có một đứa con là thần y tuyệt thế. Cha, các con. Thời Quân, tôi đã đưa các con đến cho anh rồi. Anh tìm thấy các con ở đâu? Thẩm Hoan không phải hạ độc họ, giấu họ đi sao? Cha, độc của Thẩm Hoan không có tác dụng với con và Tứ Bảo. Sau khi chúng con tỉnh lại, liền gọi điện cho sư phụ, nhờ ông ấy đến đón chúng con. Thảo nào khi Tạ Lương ở công ty mình đột nhiên chạy đi. Cũng không biết Thẩm Thanh Nhan khi nào tỉnh lại. Cha, con có thể giải độc cho mẹ. Thật sao? Mẹ tỉnh rồi. Thanh Nhan, em làm sao vậy? Sao toàn thân em đều đau? Thẩm Hoan đã hạ độc em. Là Tứ Bảo cứu em. Thẩm Hoan hạ độc em. Cà phê đó chắc chắn là cô ta đưa. Thật đáng ghét mẹ. Thẩm Hoan còn lợi dụng mạng sống của mẹ đe dọa cha cưới cô ta. Nhị Bảo, sao con biết? Trước đây không phải đã nói rồi sao? Chúng con đã gắn máy ghi âm vô hình trong đôi giày của Thẩm Hoan. Các bảo bối, các con thật tuyệt vời. Mẹ sắp trở thành fan của các con rồi. Đúng rồi, mặc dù độc của em đã được giải, nhưng anh vẫn phải đính hôn với Thẩm Hoan. Tại sao? Anh không muốn dính dáng đến người phụ nữ đó chút nào. Bây giờ anh chỉ muốn kết hôn với em. Vào ngày đính hôn, nhiều người trong giới thượng lưu sẽ đến. Đây là cơ hội tốt nhất để vạch trần Thẩm Hoan. Điều này anh hiểu. Nhưng chúng ta nhất định phải dùng cách này sao? Em biết anh không muốn, nhưng đây là cách nhanh nhất. Được rồi, theo ý em vậy. Ngoan quá. Tôi vẫn còn ở đây. Hai người có thể chú ý một chút không? Ai thèm quan tâm đến cậu chứ? Thẩm Hoan, những ngày tháng tốt đẹp của cô đã kết thúc rồi. Thẩm Hoan vì để cưới Mạc Gia thật là không từ thủ đoạn nào. Người phụ nữ đáng sợ, thật là đê tiện vô sỉ, độc ác đến cực điểm. Sao lại có thể? Tôi rõ ràng làm rất hoàn hảo. Tại sao vẫn thất bại? Thẩm Hoan, cảnh sát sẽ tới ngay. Người có thể vào tù với cha mẹ ngươi rồi. Thời Quân, lúc trước em cứu anh là anh hứa sẽ cưới em. Cho nên bây giờ anh nuốt lời, em mới làm ra chuyện sai trái như vậy. Người cứu lão đại căn bản không phải ngươi, mà là Thẩm Thanh Nhan. Lão đại, anh bảo tôi điều tra chuyện mấy năm trước. Chuyện anh được cứu đã điều tra ra rồi. Đây là cảnh tượng đêm đó ta và Thẩm Thanh Nhan gặp nhau. Thì ra người đàn ông đêm đó thật sự là anh ấy. Lâm Quy, sao cậu có những bức ảnh này? Năm đó anh mất tích ở núi Xích Tinh. Chúng tôi dùng máy bay không người lái tìm anh, chụp được rất nhiều ảnh. Hôm qua ta về nhà lục lại, quả nhiên tìm thấy ảnh của anh và Thẩm Thanh Nhan tiểu thư. Vậy Thẩm Thanh Nhan thật sự là người mà ta muốn tìm. Đứa bé cũng là của ta. Đúng vậy, lão đại, đúng rồi. Còn chuyện Lý Hướng Vân lái xe tông ta và lấy đi kết quả giám định ADN cũng là do Thẩm Hoan sai khiến. Thẩm Hoan, có người tố cáo cô tội lấy mạng người bất thành và ngược đãi trẻ em. Chúng tôi chính thức bắt giữ cô theo pháp luật. Không phải ta. Ta bị oan. Muốn bắt thì bắt bọn họ đi. Thẩm Thanh Nhan, ta làm ma cũng không tha cho ngươi. Sắp mất mạng đến nơi rồi mà vẫn không biết hối cải. Điều bây giờ em nên lo lắng là
Chuyện cả đời của chúng ta. Hôm nay em không đính hôn với anh đâu. Anh còn chưa chính thức cầu hôn mà.